Alo, hello, xin chào 500 anh chị em của Thế Giới Anime nhé. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại đây để cùng xem tiếp tục là cái vòng loại chung kết thế giới cái khu vực Oceania ngày thi đấu thứ 2 thôi. Ok, hello tất cả mọi người và chúc mọi người một buổi tối vui vẻ nhé. Hôm nay chúng ta sẽ cùng xem nốt cái ngày thi đấu cuối cùng của khu vực Oceania nhé, để xem là những cái tuyển thủ họ sẽ PK như thế nào và ai sẽ là champion của cái vòng loại khu vực này, khu vực Oceania. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem luôn nha các bạn. Thì hôm qua là đánh để tôi vào đây. Hôm qua là đánh hình như là cũng 9 tiếng 21 phút ạ. Còn hôm nay hôm nay cũng 9 tiếng 15 phút ạ. Phải xem nhanh đây các bạn ạ. Không xem nhanh là nó cũng tốn thời gian lắm đấy. Đấy, đăng PK này cả. Đây là cái tỷ lệ sử dụng Pokemon đây này anh em này. Top 12 Pokemon được sử dụng nhiều nhất này trong cái ngày thi đấu ngày hôm qua. Đấy, hôm qua thì con Flutterman là con được nhiều nhất. Hôm nay đến con Iron Bundle rồi. Đánh nhau chắc cũng còn lâu. Ở đây là đang tu lại. Đây chưa phải đánh nhau rồi các bạn ạ. Ủa, đánh nhau chưa vậy? Đây là PK luôn này kìa. À đây đúng rồi, họ PK luôn rồi anh em ạ. Đây đúng rồi. Ok, chúng ta sẽ đến với cái trận đấu đầu tiên giữa hai tuyển thủ là Yuki cái gì đấy? Yuki Munekata, Janijovic và Gavin Michael. Thì hình như là hai team này là hôm qua cũng sử dụng rồi đúng không? Thì trong một cái giải đấu ấy thì mỗi người chơi người ta chỉ sử dụng được một team thôi các bạn ạ. Đăng ký một cái team nào đó. Đăng ký một cái team nào đó thì nó là cố định ở trong cái giải đấu luôn, không được thay đổi. Và chúng ta sẽ đến với game đấu đầu tiên này. Chúng ta thấy là Yuki đã lick cái con gì đây? Để tên tiếng Nhật chứ. Để tên tiếng Nhật, hai lão đều để tên tiếng Nhật ạ. Ôi ôi. Tôi thấy Palafin này, Palafin và Iron Hand, Golden Gold cũng như là con Mora cái gì đấy, Mona cái gì ấy. Ok, Palafin Rotek. Không biết sử dụng chiêu gì luôn. Định mệnh để tiếng Nhật như này thì ai mà biết. Để cam không anh em ạ. Đang để cam tiếng Việt. Rồi con Iron Hand vừa bị dùng một chiêu gì đấy dính độc luôn. Iron Hand sử dụng White Track, đánh thẳng vào con Golden Gold. Hiện tại là con Iron Hand là đang bị độc rồi. Đủ để cam của ông Nhật ạ. Không hiểu kiểu gì. Chiêu này hình như là chiêu Shadow Ball đấy mà. Quay sang cam của ông Gavin Michael đi. Cam này thì mình còn không biết họ đang sử dụng cái gì này.
Ok, cá đã được cho về. Ai ra? Mong gớt. Shadow Ball thật này. Chiêu này hình như là chiêu Slutway sao ấy. Ôi, một pha quay chạc và crit đã tiễn Golden Goal lên bảng điểm số luôn. Iron Hand hệ thép miễn nhiễm á, tưởng cái gì. Có Iron Hand là hệ điện với là hệ giác đấu mà. Làm gì có thép. Có mỗi con Golden Goal hệ thép nó mới miễn nhiễm chiêu Slutway. Chiêu đấy chiêu sóng độc. Con này là con Donozo rồi. Bộ chiêu thức này thì tôi thấy là chiêu hệ nước là chiêu Waycraft này nè, chiêu hệ rồng là Order Up. Còn hai chiêu hệ thường, một là Rotate, một là Substitute à? Có thể anh em ạ. Một là Rotate, một Substitute. Iron Hand quay chạc. Đau. Đau đấy anh em ạ. Đấy đúng Substitute thật nhá anh em nhá. Đoán thôi. Anh em ạ, tôi chỉ nhìn chiêu thức rồi tôi đoán anh em ạ, đoán bừa rồi. Và đúng là Substitute thật. Hiện tại là con độc đá này đang bị ngủ rồi đấy. Balafin ra ngoài này. Cá bây giờ mạnh lắm. Thế là rồng à? Thế là rồng sao không đô tách tơn? Đô tách hồi máu. Tatsugiri ra ngoài để kết hợp. Còn Balafin là có Rotex nhá. Chắc là đeo giọt nước thần bí. Tăng tất cả chỉ số này. Còn Commander kích hoạt tăng tất cả chỉ số gấp đôi. Một người quyết định là Terra này. Ai Terra đây? Ok, cá Terra nước rồi. It is going to be stronger though thanks to the use of Terra Water on this turn, so he's going to have a boost to his same type attack bonus. Còn con Donozo này Terra rồng này. Terra rồng thì order up đau nha. Vì là lên là có Stab Mu đấy các bạn. Dragon. Rồi. Có vẻ như là Balafin là đánh vào vị trí của con cho con độc đá. Hiện tại là vị trí của con Tatsugiri ấy, nên là đánh mid. Ngu người thật. Pollen Pop à? Pollen Pop giờ chả tác dụng gì vì con kia nó full HP. Tăng gì nhỉ? Tăng attack hay là tăng speed đấy? Con này là cá da cam. Cá da cam thì tăng attack à? But of course, you know, the Tatsugiri switches in and jumps in the mouth of Dondozo with the commander, so does just get away with it in that. Ai ra? Believer ra. But we're now just full sending on the Palafin. Để tăng sát thương của chiêu thức hệ nước à? Does of course fire off the haze. You said it just had water attacks, but this one is going to be very, very helpful. Cái này gì vậy? Hay. Ủa cái khỉ gì vậy? Balafin sử dụng hay. Má nó mắt tôi nhiều khi nó cũng phức tạp lắm anh em ơi. Vậy là vì con cá có hay nên là bây giờ con Donozo đi hết tăng chỉ số rồi. Lại quay trở lại chỉ số bình thường rồi. Ủa? Cá mà build hay. Gì không biết. Rotex à? Ok, Rotex. Balafin không biết là sử dụng cái gì. Jetpun này. Pelipper, Hurricane. Cá Bình Dương. Con cá này nó hơi lạ, hơi độc. Anh em ạ. Cá mà nó lại sử dụng hay.
Haze đấy các bạn, là nó khôi phục tất cả các chỉ số tăng giảm của các Pokemon trên sàn. Một gì đấy? Chiêu gì đấy? Chiêu này là chiêu gì vậy? Jetpin à? À, Waycraft. Chiêu vừa rồi là chiêu Waycraft. Hurricane này. Waycraft tiếp. Một phát cho đi luôn. Ok. Con này cũng tự chết. Lần đùng là chết. Có lẽ như là con cá này giờ gỏi được hết rồi. Hai chiêu hệ rồng. Một là Draco này, hai là Dragon Ball. Chiêu hệ nước là Moody Water nè. Còn chiêu hệ băng Icy Wind. Cá này đeo choi Scarf đúng không? Đấm này. Cú đấm. Phản lực. Một đấm. KO luôn. Giờ con này bây giờ làm được gì? Con cá sushi này. Rồi Draco luôn ạ. Không đủ đam. Ngủ. Ao thôi, đánh gì nữa, ao. Cố gắng làm gì? Cố đấm. Phản lực. Trong mưa mà đấm đau. Con này là hệ nước rồng đấy các bạn ạ. Nó giảm rất là nhiều sát thương luôn. Lại có nhiều HP chơi rồi. Giờ Waycraft nữa là giết được nó. Rắn thôi, chơi cái gì nữa. Cá. Hai con cá đối chọi với nhau. Nhưng mà cá siêu nhân có vẻ lợi hại. Cái team Palafin đi với lại là con Pelipper tôi thấy ở meta này vẫn mạnh. Tôi thực sự khá là thích chơi team đấy. Vẫn mạnh các bạn ạ. Ok, chúng ta sẽ đến với lại là game đấu thứ hai này. Yuki hình như là vẫn lick y hệt đúng không? Cặp lick y hệt này. Còn bên của Michael thì đã lick khác rồi, Palafin và Pelipper. Chiêu hệ độc này chiêu gì không biết. Slutway. Shadow Ball và Tera gì đấy. Tera đắc. Dồn đam à. Tera đặc. Ghê đấy. Cá Haze, một vũ khí khiến đối thủ phải bất ngờ. Tôi cũng bất ngờ luôn đấy. Con Pelipper này tốc cao đấy. Ăn một Hydro là phải cắn Berry luôn này, suy chết. Shadow Ball. Đau. Đủ má, gần chết. Một phát đau đấy anh em, ăn Shadow Ball. Vậy thì con Iron Hand đã bị dính độc rồi nè. Giờ cho cá ra đúng không? Ông gớt. Tại sao cho ông gớt ta? Tôi không hiểu. Thực sự tôi không hiểu tại sao lại cho ông gớt ra ở cái tình huống này. Nếu cho Palafin ra thì ngon hơn anh em ạ. Vì là có lợi thế một phách cao à.
Shadow Ball này. Hai chiêu hệ đất, không biết là hai chiêu hệ đất là hai chiêu gì. Tại sao con này không có chiêu hệ đá nào? Không fake cao luôn. Earth Power nhá. Lu ngủ được rồi. Bây giờ chỉ cần Du ngủ với là spam Jetpin thôi. Cá phải làm hết. Ray Powder chứ, Ray Powder với Jetpin. Đấm cho đối thủ không ngóc đầu lên được. Oh, bên này còn có hai con hệ nước nữa cơ. Là con Tatsugiri và con Dondozo. Cũng căng đấy. Để xem là con cá siêu nhân nó đấm con nào nhé anh em nhé. Nếu mà nó đấm vào vị trí của Tatsugiri thì hơi chốc. Còn Commander được kích hoạt này. Ok, đấm mid rồi anh em ạ. Tơn này Michael không làm được gì luôn. Hài hước thật sự. Anh em ạ, Michael không làm được gì. Một tơn phải gọi là đổi hay đến từ vị trí của Yuki Munekata Janinovic. Con này đang bị độc thì làm gì? Haze này. Hết reset tất cả cái chỉ số rồi. Wild charge. Con Paraffin thì nó toàn chiêu hệ nước thôi anh em ạ. Nó bộ chiêu của nó sẽ có Jetpin, Waycraft, Rotex và Hay. Tính ra là nó không có gì đánh con Dondozo đâu. Rotex không sợ với cao à? Đổi thì liên tục vậy. Sợ cái gì mà đổi liên tục không biết. Đấm gì rồi? Waycraft một phát đau vãi nồi. Mời bạn sushi crit luôn này. Pha vừa rồi là crit đấy các bộ ạ. Waycraft đau thật sự. Rồi. Ủa tại sao lại Haze á? Sợ cái gì ạ? Haze này trừ một attack của con kia. Trừ một attack bây giờ nó được cộng tiếp một attack như nhau. Đoán anh em ạ, ông Michael kiểu là nghĩ là đối thủ sẽ Rotex nên là mới Haze anh em ạ. Bây giờ với Rotex đây này. Đấy. Tuần trước là ông đoán là đối thủ Rotex nên ông với Haze, nhưng bây giờ ông Yuki ông với Rotex. Được. Hai turn thì có vẻ như là Yuki là người lợi thế hơn. Nhưng mà bên kia lại hiện tại đang có một con kiểu một con hút đam, một con tấn công. Nên là nó rất là hài hước. Nó rất là mạnh. Mới cặp đầu tiên mà đánh lâu rồi anh em nhỉ. Paraffin lại Waycraft tiếp này. Một phát không đủ đam. 33 giọt.
Ngủ. Ủa? What the heck? Con này nó làm gì mà nó bị du ngủ vậy? Nó substitute à? Substitute xong không đủ HP để substitute nên là mới bị du ngủ. Tôi đã thấy nó làm gì đâu. Đúng rồi, chỉ có trường hợp đấy thôi, nó substitute nhưng mà không đủ HP để tạo thế thần ấy. Well, you haze, I'll sub, that's fine, we can build from there. But no, wave crash just keeps on coming through. And I like the play from Gavin as well to kind of keep pushing the pressure on this Dondozo, because at the end of the day, you know, yes, you do need to work in the pollen puffs. You do need to make sure that this Palafin is nice and healthy and can keep wave crashing over and over and over again. But this is absolutely a free turn. Định đô tách này, nhưng mà rất tiếc là ngủ. Bây giờ wave crash cộng với spore. Con này đấy, vừa ra ngoài bị ăn spore. Đấy. Dễ, quá dễ đúng không? Tôi đoán được ra. Gets popped out and immediately put to sleep. Yeah, I think that's a fantastic play there from Gavin. That's why I'm excited to see somebody understand. Rồi cái con này giờ làm được cái gì? Một đấm chết chứ làm được cái gì? Getting bounced out and then you can punish it immediately because it can't do anything on that turn. It's just sat on the field and not able to play the game. So really nicely done from Gavin there. I haven't seen enough players kind of take advantage of that yet. And so I think that's kind of a really. Có lẽ là sẽ một chiến thắng dễ dàng cho Michael rồi. More offensive threats and a sleeping Tatsugiri does have to be careful as those wave crashes are going to keep adding up. And of course there is a very large amount of damage that this Golden Go can do, which you know, we'll be trying to save it for later by the looks of things. Yeah, Golden Go actually switching out right as it comes in, trying to bait Gavin into targeting that attack where he doesn't feel the Gomorrah is as valuable in this matchup as Golden Go will be. Rage Powder would redirect an attack away, but because obviously they're put to sleep, ngủ này. Coming on to Gavin's side, so it's all và on this turn. He's gonna have the only attack. Wake grab chết luôn. Làm to quá. Another KO and now Yuki is down to his final two Pokemon. The toxic debris will activate, but it's not really gonna. Không có mưa anh ạ, mà không cần mưa, đánh nó đấm thằng nào là đấy chỉ chết. Thắng rồi. Iron Hands is already poisoned as well, and that's just another great turn. I think it was very smart. Obviously, you know, you need to weave in a pollen puff if you want Palafin to. Giờ cứ Ray Powder đấm thôi. It has to make a choice. You know that it's got the choice specs available. Make it rain, not going to be great against the Palafin. But then you got the. Thằng này không có ấy luôn đấy, không có protect luôn. So is the power gem as well. So Amoonguss can. Cứ Ray Powder để đấm. Looks like he's waiting for this Tatsugiri to wake up and start causing problems. So let's see how the turn shakes out. Buông chuột rồi. Anh em ạ, Zuki buông chuột rồi. Cứ vậy mà đấm, không thằng nào đỡ được. The game for Palafin, and as long as Amoonguss can keep Palafin healthy, he kind of has more than 100% HP with all the pollen puffs. He's kind of had like 230% HP in this matchup because he's been healed so much. Well, I mean, there is kind of a sticky situation after Jet Punch. Otherwise, if the Tatsugiri wakes up, you know, it could just to catch you there. Và just going to be able to keep on going. Yeah, đấm doesn't get as much Jet Binh đúng không? What happens when Tatsugiri wakes up? You know, if it does, it is able to. Dậy rồi này. Nhưng mà rất tiếc là nó vẫn còn sống. For one more attack next turn, and there are no accuracy drops as well. So thôi rồi, giờ Rotech đấy, Rotech và Spore. Tôi ngoài tôi cũng nhìn ra chứ đừng nói là tuyển thủ chuyên nghiệp. Đây Spore, quá dễ đúng không? Yeah, he's not going to turn Spore into sleep powder in that spot. He's actually going to be 100% accurate Spore, which is why Amoonguss is so viable and so strong. Buông chuột đi thôi, đánh cái gì nữa? Cú đấm phản lực. Pollen Poop. Đây, Pollen Poop. Hồi HP. Quá dễ đúng không các bạn? Đã dậy và Moody Water. Giảm độ chính xác ghê. Giảm độ chính xác của hai đứa luôn. Wake Grab. Một Wake Grab nữa. Và chiến thắng 2-0 cho Gavin Michael. Rồi chúng ta sẽ nhanh chóng đến với game đấu tiếp theo đi. Này, các tuyển thủ đánh bài. Ok. Ván đấu thứ hai giữa Jesse Break và Yuza Tada. Tôi thấy sự xuất hiện của Grim Snow đến từ vị trí của Jesse.
Bên kia thì có Donozo và Tatsugiri. Ok. Game đấu đầu tiên, Tatsugiri và Flutterman đến từ vị trí của Yuza Tada. Còn Jesse thì lick Flutterman và Talon Flame. Talon Flame thì có Gale Wing nên là sẽ có theo Win. Nhưng mà theo Win xong thì chắc là sẽ cũng rất là dễ chết. Intimidate này. Talon đã bị Intimidate rồi. Bên Yuza là quyết định là Terra hệ cỏ à? Ôi, Terra cỏ cho con này. Will Whip nhưng mà rất là tiếc. Ngu người, Will Whip vào Donozo nhưng mà đã bị đối thủ ao nhây. Và pha Shadow Ball vừa rồi nó còn kèm theo hiệu ứng là giảm SP Defense nữa cơ. Hiện tại là con Talon Flame này rất dễ bị gì? Rất dễ bị Exchange Speed. Power Gem, đúng rồi, Power Gem. Giết con cá kìa, giết con sói bắc phong kìa. Đập con sói bắc phong. Kiểu gì con Flutterman bên kia nó cũng rotate cho coi. Không giết được con sói bắc phong thì đây này, Ichen này. Moonblast. Chết luôn. Ngu người. Anh em ạ, là chết luôn. Grim ra chết thuê. Cười đau bụng anh em ơi. Không làm được gì. Vừa ra ngoài. Hài hước thật sự. Iron Hand đi. Coi con này ra để chết à? Đơn đấu rồi. Power Gem. Terra đá cộng Power Gem. Terama và Will Whip. Rất ghê gớm anh em ạ. Tatsugiri ra ngoài rồi. Pha xử lý này của Yuza Tada cũng ok đấy. Để xem pha Will Whip chung không nhá. Commander được kích hoạt này. Donozo được tăng gấp đôi tất cả các chỉ số. Toàn Terra khác AD không á. Mỗi người mỗi kiểu Terra khác nhau bạn. Mỗi người mỗi tư duy khác nhau. Bạn có phải là ai cũng tư duy giống nhau đâu bạn. Bây giờ mà ai cũng tư duy giống nhau, có phải là trên thế giới này mẹ có 8 tỷ thằng Kirito à? Đúng không? Một pha Heavy Slam chết luôn Flutterman, còn crit luôn. Không biết là có crit, nếu mà không crit thì có đủ đam không ta? Nhưng mà hiện tại thì con Donozo nó đã bị ấy rồi. Nó đã bị burn rồi. Theo Win làm gì? Mày làm được gì nữa mà không theo Win? Không phải cao. Earthquake à? Không chết. Anh em ạ, không chết. Trâu thế. Bị burn có khác. Earthquake không đủ đam viết giả ra. Lại còn Raybird. Theo Win tăng tốc lên cho nó đánh.
Rồi bớt có đam đâu đánh. Đấy, có đam đâu đánh. Đánh làm gì? Theo win lên cho đồng đội đánh. Ra bị phản đam cho toi. 95 giọt. Cắn berry. Iron Hand berry. Defensive boosts on that opposing Dondozo are still going to be in action. So the wild charge, yes, it's going to be able to do good damage, but it's not enough to get the KO. Anh em ạ, Iron Hand berry. Still going to be really helpful in this case. And while the burn is available, you are at least shutting off the leftovers. Nhưng mà vào thế 2-1 thì tí nữa. Bây giờ hiện tại đang là 3-1 đúng không? 3-1 thì thì khó quá. Không, gần như là không thắng được á. Không thể thắng. 81 giọt đối với hai con tốc cao hơn nữa chứ. Giờ nó Draco với lại là nó Flare Blitz cho thì chỉ có vỡ đầu thôi. Lại còn bị intimidate nữa này. Yep, and there's not a spread damage option available on this Iron Hands as well. So you're looking at that as just not a way to clean up both Pokemon. And with the Tatsugiri holding this choice, Long ba động ạ. 11 giọt. Flare. Blitz. Ông Jesse này có vẻ non quá. Tôi thấy đánh non vãi nổi. 1-0 cho Juza Tada. Non anh em ạ. Người ta gọi là hơi lon. Mấy thằng Nhật đánh có vẻ ghê rồi anh em nhỉ. Này khu vực Nhật Bổn nó đâu, chả biết nó khu vực gì nữa. Oceania có 2 thằng Nhật. Đây chắc là vành đai Thái Bình Dương anh em ạ. Game đấu thứ 2 này, Juzatada là league Flutterman và Dragon Knight. Còn Jesse thì league Flutterman và Sói Bắc Phong. Còn Flutterman của Jesse thì kích hoạt boost energy, tăng SP attack. Định làm gì? Tăng SP attack nên rất dễ bị đối thủ one shot. Một đứa quyết định Terra rồi, không biết đứa nào. Con này bị intimidate mà. What the heck? Weakness there to the Fluttermane on the opposing side, knowing that Moonblast is still an option. But a protect coming in here from What the heck? Really makes the play that Jesse went for very safe there with the extreme speed on the Arcanine moving first. Love this, the double up from Jesse, following up with the Moonblast, the Terra normal on there. Stomping Tantrum. Không đủ đam giết ai, không đứa nào bị chết. Nếu ta pha vừa rồi mà không Terra thường là ăn Moonblast là chết rồi đấy anh em. Cái lý do tại sao mà Jesse sử dụng Exchange Speed ấy là tại vì là muốn tẩy cái Multi Scale nhá anh em nhá. Tẩy Multi Scale của con kia. Shadow Ball không đủ đam này. Life Force luôn. Moonblast và Flare Blitz à? Một turn quét 2 à? Flare Blitz đủ đam đấy. Không đủ. Thì ra là không đủ. Tatsugiri. Big damage down. Yeah, it's almost a shame for Jesse there that the Fluttermane didn't go down to that Flare Blitz. It would have been really nice to have got a double KO so early on in this match because now you've got the Tatsugiri on the field and that kind of makes you think. Mang cả Gastrodon à. Gastrodon lại còn đeo áo choàng bóng tối nữa cơ. Mặc áo choàng bóng tối thế này thì ai đụng nổi. So we'll have to see some switches. Did you see the switch here? I didn't. I was looking at the team sheet. It is here. Yes. Let's go Gastrodon này. Moody Water. Nhưng mà bị dính Storm Drain. Và Mid Flutterman. Yeah, no way. No way. Anh em ạ. No way, no way. Moonblast chết luôn. No way. Không đời nào. Rồi, tự nhiên Jesse game này đánh ghê vậy. Một pha mid Moody Water thôi anh em ạ, là game đấu có kết quả.
Mút nó mít cái Moody Water chí mạng quá. Nếu Moody Water mà không mít là bên kia vẫn còn full cặp Tatsugiri Donozo ấy anh em. Game này nhanh. Hai tuyển thủ đánh rất nhanh với cái game đấu thứ hai luôn. Đến game cuối này. Jesse đã lick soi Bắc Phong và Flutterman. Flutterman thì vừa kích hoạt Booster Energy được tăng một bậc SP attack. À quên, tăng 1,3 lần SP attack. Còn Zuza thì lick Donozo và con Dragon Knight, hai con vừa bị intimidate. Bị intimidate rồi thì làm gì tiếp theo? Dondozo, but at the same time, you might want to preserve it. Fluttermane is a key Pokemon to deal with opposing Fluttermane, so you might want to keep it in the back, possibly bring in some. Khó đúng không các bạn? Vừa ra bị intimidate, con soi Bắc Phong này láo thật sự. Về này, Donozo ra. À, Tatsugiri chứ nhầm. Tatsugiri ra để kích hoạt Commander. Tăng gấp đôi tất cả các chỉ số này. Nhưng mà tốc độ thì chắc chắn là vẫn chậm. Chậm hơn Flutterman. Exchange Speed. What the heck? Heavy Slam. Cũng khá là ghê gớm. Exchange Speed là để tẩy thôi. Tẩy cái Mutin Scale thôi. Cho gắt cái đòn ra này. Uầy, vẫn giữ Intimidate. Iron Hand. Double đổi. Earthquake. Đầu nha. Tê ra cỏ và quay trạc. Gastrodon recover. À, ghê đấy. Gastrodon này có vẻ rất là láo. Tôi hiện tại là vẫn chưa biết là con Donozo nó tên là gì. Không đâu. Này thì láo này. Recover. Iron Hand là có si chớt nhá. Drain punch, so it's going to be able to regain a little bit of HP, as Gastrodon is demonstrating it can do too with recover. But the key thing is that you're not allowing that Dondozo to safely go for that Steel Terror, because the Drain punch is going to do a huge chunk of damage. Quay trạc có vẻ đau ấy. Even harder to take out, so I think a great Terror choice here from Jesse. Yeah, and Jesse's also just going to go ahead and John, cái đạch gì? Cái gì vậy? Còn Donozo có John à? Giảm SP defense này. Không giảm. Nó có John anh em ơi. Ngáo thế. Bây giờ bắt buộc phải đổi. Không đổi là ngủ. Bọn này build dị thế. Intimidate này. Giảm 2 bậc attack rồi. Yeah, and I think the Arcanine is going to be able to take those pretty well as well when you look at the spread damage across. Earthquake We're going to find out because Dondozo is going for Earthquake, but the Gastrodon protected itself, so let's see how much this does to Arcanine. Yes, Arcanine can be trained to be very bold. Đau nha, giảm 2 bậc attack rồi mà đánh cũng bay gần nửa cây. Còn Donozo nó đeo leftover nên là vẫn đang hồi HP rất là nhiều. Iron Hand ra ngoài thôi. Giòn tiếp. Đấy, biết ngay giòn tiếp mà. Nói đâu sai đâu. Đánh Earth Power nhiều thế mà chưa thấy giảm SP defense phát nào. Giờ lại phải đổi. So it can afford to come in and maybe take an earthquake. It looks like Jesse's happy for it to go to sleep, however, as the earthquake comes out, connects on Iron Hands, does a little slither of damage, and it can retaliate with The Rainbow này chả có bất tí giọt nào. Yếu. Vậy là ông Jesse là quyết định là cho ngủ anh em ạ.
Quyết định là mình phải ngủ vì biết rằng là đối thủ không có gì để đánh mình. Anh chơi rất bẩn. Is going to be able to resist these attacks better from the earthquake and the wave crash, but the Gastrodon also removes that potential for the wave crash, and then you can see how little those earthquakes are doing as well. Gastrodon protect. Position here from Jesse, and this Dondozo is on its last. Giòn. Giòn cái lon ton, giòn. Obviously, Iron Hand's going to be Iron Hand vẫn ngủ. But I think it can afford to be here. You're right. Hitting down the Dondozo can often be a really nice play around it. It does take more ball positioning and a little bit kind of more looking at the bigger picture than just ngoài trên something like that. Và quạch giòn tiếp vào vị trí của Gastrodon. Tuần sau Gastrodon chắc là phải về thôi. One shot crit luôn ạ. No way. No way, no way. Thật là không thể tin nổi anh em ạ. Nếu mà không crit chưa chắc chết đâu. Arcanine ra đi. Ra intimidate thì còn làm gì nữa. Đánh mà tiếc. Yeah, I really do love this Arcanine switch. Intimidate fan này. Iron Hand ngủ full 3 turn. Icy Win. Không đau lắm. The reverse problem here for this Iron Hands. It's just a sitting duck against the icy winds, just to be able to drop those speeds too, but also this dragon. Aerial A. Crit. Ngu người. Quá khó đúng không? Hiện tại Jesse Break đang không biết là nên đánh như nào. Liệu bạn ấy có cho Flutterman ra để làm gì không? Vì là cái con Tatsugiri này nó đeo choi anh em ạ. Quan trọng ở đây là đeo choi. Unhit KO. Hai con hệ rồng đấu một con hệ tiền. Để xem là du ra tên này sẽ làm gì nè. Tera rồi anh em ạ, Tera thường rồi. Flutterman item gì thế á? Lão này thì lão sử dụng booster energy. Tera thường rồi. Rotate. Exchange speed. Icy Win này. Chủ yếu là để giảm tốc đối thủ. Giảm một tốc cho Arcanine này. Này thì láo này. Moonlat. Exchange speed thôi chứ làm gì nữa. Ngoài Exchange speed ra làm được cái gì? Quá khó ạ. Moonblast thì sẽ giết được con Tatsugiri ấy. Nhưng mà con Kairyu này, con Dragon Knight này nó đang rất là trâu. Đang trâu lắm anh em ạ. Icy Win trúng cả hai. Moonblast cho chết luôn. Cho dù là con Flutterman nó bị trừ một tốc, however nó vẫn cao, tốc nó vẫn cao hơn. Tuy nhiên hiện tại con Flutterman của Jesse đã bị trừ một tốc rồi, nên là tốc độ sẽ không thể nào bằng. Không thể nào bằng tốc độ của con Flutterman bên kia. Một con full HP, full tốc. Thua rồi, Jesse thua rồi. Thế này thế chết rồi anh em ạ, không thể nào lật được nữa rồi. Cho về để tí nữa kèo high speed à? Cho về để chủ yếu là để lấy tốc độ anh em ạ. Shadow Ball.
Đây này, chủ yếu là để lấy tốc độ, xem thằng nào đánh trước. Lái Ford nhá. Just how much damage that Shadow Ball did to Jesse's Fluttermane before, and with the icy wind damage that happened from that Tatsugiri, I now wonder if bây giờ thì chúng ta cùng xem con nào, con Fluttermane nào đánh trước. Con Fluttermane bên kia đeo Life Force, đàm rất to. Còn Fluttermane bên này đeo Booster Energy. Nhờ Booster Energy nó kích hoạt từ lúc nãy rồi. Bây giờ đam thì sẽ không bằng người ta. Protect. Shadow Ball đã bị predict bởi Protect. Aerial ơi, một pha xử lý rất hay đến từ vị trí của Juza. Tên là Juza anh em ạ. Tôi nghe tưởng quả Juza rủi đấy. Shadow Ball 4 HP. Cũng Shadow Ball không chết. Aerial ơi, chiến thắng 2-1 cho Juza. Jesse đã làm hết sức rồi nhưng mà đối thủ mạnh hơn. Ok, chúng ta sẽ đến với game đấu thứ ba, ván đấu thứ ba giữa Ofrido Chang Gonzalez và Julio Talao. Hai team này cũng có vẻ khá là ghê gớm. Tôi có thể thấy là có Indy với Amaru rồi nè. Bên kia là có nấm à. Đến với game đấu đầu tiên thì Ofrido kích hoạt Iron Bundle, Quack Ride cộng Speed đi với Gritter. Còn bên của Talao thì Lick Among Us và Tyranitar. Hiện tại quyền chủ động đang đến từ vị trí của Ofrido, tại vì là có con Iron Bundle nó kiểm soát tốc độ rất là ghê. Hit long rớt. Một bên quyết định Terra này. Gritter Terra đất để dồn đam cho nó ghê. If it gets to hit one of these headlong rushes, that is going to be a preposterous amount of damage. Mong rất Protect. I see win. Tireta bị trừ một tốc. Hit long rất đã bị predict bởi Protect tới từ vị trí của Mong rất. Và một pha rock slide có vẻ như là không nhiều sát thương lắm cho Gritter, nhưng mà Iron Bundle thì đã bị mất rất là nhiều HP. Bây giờ làm gì? Freeder Ride hay Icy Win. Một quyết định quá khó. Định dồn đam à? Không, anh ấy vẫn quyết định giảm tốc của đối thủ. Mặc dù đối thủ tốc rất chậm rồi anh em ạ. Đối thủ tốc chậm vãi nồi rồi nhưng mà anh ấy vẫn quyết định giảm. Ok, mid Tyranitar. Hit long run. Lao nhào. Và Among Us lên bảng. Để xem rock slide chúng nữa không nào. Ok, rock slide chúng đôi, gây chết cho Iron Bundle. Còn Gritter thì vì hệ nó anh em ạ, hệ đất với là hệ giác đấu mà nó kháng. Amaru Life Force. Amaru Chick Room Life Force. Expanding Force. Cho ra luôn. Bây giờ bên kia mà có con nào tốc cao hơn tôi mới gọi là ngu này. Sako Fenrio à đây. Tôi nói đâu sai đâu các bạn.
Iron Bundle is going to be able to cause problems. Tôi nói đâu có sai đâu, nói tốc cao hơn mà. Bây giờ mà ông ta lao này mới biểu là kiểu là biết là đối thủ sẽ rotate Amaru rồi đánh vào Gritus này, mới gọi là đỉnh cao này. Theo tư duy bình thường ấy là bên này sẽ phải rotate. Đấy là tư duy bình thường anh em ạ. Rotate cho Amaru. I don't know, the Great Tusk probably needs to deal with this Tyranitar. Honestly, this Tyranitar seems pretty unchecked. Seems like a really good answer to the Indy đi được ra ngoài và Psychic Seed được kích hoạt tăng 50% SP Defense. Đấy, Amaru phải rotate. Vì này nó là cái lý thuyết cơ bản rồi. Dragon Den. Cái định mệnh Tyranitar chơi Dragon Den. Rồi bây giờ attack của nó rất to. Trời ơi, con Tyranitar giờ con mạnh nhất sàn rồi. Còn Amaru không làm được gì nó luôn ấy. Một chiêu thì chiêu gì đây? Chiêu hệ siêu linh, chiêu hệ lửa. Chả làm được gì. Double rotate. Sao lại có cái lý đó? Đủ. Double rotate. Rock slide. Nhưng mà đã bị cái double rotate phá. Ồ, trick room. Trick room nhờ con Tyranitar vẫn rất là mạnh. Con Tyranitar lúc nãy là nó bị trừ 2 tốc rồi à? Hay là 1 tốc? Vì tôi nhớ là nó IC win một lần mid đúng không? IC win mid một lần. Vậy thì Tyranitar là bị trừ 1 tốc, Dragon Den cộng 1 tốc lại là coi như là không cộng không trừ tốc đi. Được cộng 1 bậc attack. Vậy thì tốc cơ bản của Tyranitar thì sẽ thua con Amaru. Tùy theo là người ta sẽ build event như nào. Gritus ra ngoài này, Darling không đau, không có đam. Rock slide mid in đi. What the heck, mid in đi. Mẹ đen thế. Quá đen đến từ vị trí của tao lao. Nhưng mà nhờ pha đó ông Ophido đã một pha suýt Pokemon cực ngu. Một pha suýt Pokemon cực ngu đã khiến cho Gritus biến thành kẻ chết thuê. Con Tyranitar bây giờ nó mạnh quá rồi, chả thế nào làm được gì nó. Độc bộ thiên hạ. Crit luôn ạ. Crit con này thì đánh Tyranitar này, đánh có chết nó đâu. Rock slide chết đôi. 1-0 cho ta lao anh em ạ. Bên này có vẻ như là có trick room nhưng mà cơ bản là kìa. Con Indy với lại con Amaru không làm được gì con Tyranitar cả. Và chúng ta biết được một cái key rất là quan trọng, đó là con Amaru tốc độ nó min tốc rồi, tốc độ rất là chậm. Chậm hơn Tyranitar. Chúng ta sẽ đến với game đấu thứ hai này. Tao lao thì lấy hai con tốc cực kỳ nhanh. Đó là Iron Bundle, kích hoạt Quark Ride, được cộng Speed và con Flutter Main. Bên này cũng Quark Ride được kích hoạt, cũng cộng Speed luôn. Rồi để xem nào hai bên sẽ như nào. IC win. Chắc chắn rồi, IC win thôi. Ai mà tung ra IC win trước thì người đấy thắng. Kèo thai speed anh em nhé. Con Iron Bundle ấy, nó là còn có tốc độ cao nhất, nên là nó phải là con phải build max tốc để nó IC win. Giảm tốc của đối thủ
Giờ chỉ là kèo thai speed thôi các bạn ạ. Rotex à? Ok, Indy ra ngoài này. Psychic Seed kích hoạt. Đây, Rotex. Đúng Rotex thật. Rotex để tí nữa nó follow me đấy. Rất là láo. Darling à? Ok, Darling thì cũng được. Darling lại còn crit Indy luôn. Rồi, Ophido vừa ôm đầu anh em ạ. Một pha ôm đầu kiểu cái định mệnh cái gì vừa xảy ra vậy. Rồi, một thế cực kỳ khó. Quá khó đến từ vị trí của Ophido. IC win chung 2. Indy 2 tay ấm giọt. Bên kia chắc vẫn Darling rồi. Rồi, 8 giọt. Trời ơi. Thấy chưa các bạn, thấy chưa? Tôi nói rồi, cái IC win thằng nào được đánh trước thằng ấy lợi lắm. Vì nếu mà IC win bên nào mà được đánh trước ấy thì bên kia cái con Pokemon còn lại nó sẽ được đánh. Đáng ra là con Iron Bundle bên này tốc độ của nó cao hơn con Flutterman ấy, nhưng mà vì IC win mà bị trừ mất tốc láo nên là đánh sau. Để làm gì? AM Canon, Tera cỏ, Expanding Force. Đúng meta trước Electro Web. Đúng rồi đấy. Những cái con Pokemon nào có tốc độ cao ấy thì nhiệm vụ của chúng nó thường là sẽ kiểm soát tốc độ của đối thủ. Free ride này. Ôi, suy nghĩ hơi nhiều. Crit. What the heck? Không crit chắc không đủ đau đâu. Ôi, pha này đánh hay quá. Đỏ quá. Anh em ạ, đơn này thì ông Ophido đỏ quá. Đỏ thật sự luôn ấy. Anh em ạ, đỏ phải gọi là đỏ kinh khủng. Tại vì là con Flutterman cái kháng phép của nó trâu lắm nhá. Hydro tuổi gì đòi bắn chết nó. Nhưng mà rất là tiếc. Giờ Amaru này có Expanding Force, có thể giết nấm rất dễ dàng. Tự nhiên này Ophido lại đang ở trên thế thượng phong rồi. Mong gớt liệu có Tera đặc hay không. Tera đặc hay là Tera nược. Một trong hai Tera đấy. Nếu mà không Tera thì sẽ vỡ mồm bởi Expanding Force. Rotex ok luôn. IC win. Không đau. Giảm một bậc speed của Tyranitar. Expanding Force vào Rotex. Clown không đau lắm. Iron Bundle đã lên bảng tập đếm, nhưng mà bên này vẫn còn con Grittert. Ôi, Grittert có thể ăn sót được con Tyranitar đấy. Nếu Tyranitar Tera bay, nếu Tyranitar Tera bay thì có thể là sẽ bị ăn Expanding Force rất là đau đúng không? Nhưng mà không Tera lên thì sẽ bị Grittert nó hụt cho chết. Tốc cao hơn thì tại sao Rotex? Rotex thua rồi. Ok Rotex. Expanding Force. Tại sao không Tera ta? Con nấm không Tera bị chết rồi.
Does a huge chunk of damage to pick up the knockout against it. Đấy, không tê ra chết anh em ạ. That's what he wanted to see. The Amoonguss go down. Tyranitar now left exposed as the last remaining Pokemon. Vậy đợi báo cát chết à? Hết báo cát à? Close combat is gonna hurt. Yeah, so I think Vẫn còn 6 HP kìa. the Sandstorm, it may be a double protect Xong. for Julio. The awkward thing here, right, is the Tyranitar. If it does go Terra flying to avoid the headlong rush or the combination of, you know, any move from that. Tê ra bay. By this armor roof, so maybe a double protect is exactly what Julio. Tê ra bay để ăn AM Canon. The Great Tusk. Let's see if he fishes for it and see if he gets it most importantly, because this Terra Grass has been really, really helpful. That Amoonguss going down is absolutely massive. Let's see what this turn is going to look like. It's a deciding one. He goes Không. for it. Rồi tích. Oh, it fails, and you can see Alfredo able to take it. Ủa, tại sao không tê ra gì ta? In this set with a nice close combat to take down that Con Tyranitar nó có tê ra đấy các bạn ạ. Nhưng mà nó vẫn còn tê ra, nhưng mà không hiểu tại sao lại không tê ra. Để bị ăn đấm nó chết. Một điều. Like the way as well that Giấu cái gì nữa. that's the thing the Terra types really Đến với game đấu quyết định này. Ô Frido để lick Iron Bundle. À, hai bên y hệt nhau, Iron Bundle và Flutterman. Hai con Iron Bundle đều kích hoạt cái Booster Energy cộng một bậc Speed. Icy wind off first. Whoever is able to make that work is really, really important. Looks like we're just checking our speed stat here from Alfredo. Để xem bên nào Icy Win trước à? And his iron bundle as well. It's like, okay, Icy Win. if you get that speed drop, then your Fluttermane will be going first as well, and you know you could really run away with the game. So it's very, very. Tera lên và Darling Gleam à, được. Pha xử lý này cũng hay. Tại vì là thứ nhất là hai con bên kia đều gây sát thương phép cả. Mà con Flutterman nó cũng trâu, đánh nó cũng bớt đau. Thứ hai là đỡ ăn super effective từ Shadow Ball. Ok, còn Iron Bundle của ta lao đánh trước. Đánh trước chí mạng quá. 11 HP. Thực sự đánh trước quá chí mạng. Double kill không này, double kill này. Double kill. Không double kill. But it is enough to at least get one, which you don't have lost on your side. There of course is a difference in what item they are. Mong gớt ra ngoài. The choice specs over on Alfredo's side of the field, so he's locked into these monstrous attacks. But you know, at least he can try and tốc cao nhất mà tại sao phải đánh nhung vậy bạn? Bạn là người có tốc độ cao nhất trên sàn mà bạn nhung. Bạn sợ à? Bây giờ bạn Icy Win một phát với Mythical Fire phát là ngon, hợp lý. Còn nếu bạn không làm thế thì bạn sẽ đi Icy Win, đúng rồi, Icy Win giết con kia, giết Flutterman. Ủa, đánh mẹ đi, sợ gì? Kìa, tức bọn này đấy nhở. Sợ gì? Icy Win. Spore này, Spore vào vị trí của con IDD. Icy Win tiếp. Không dám trích room. Hiện tại con IDD đang bị ngủ nhá, nhưng mà vẫn không dám sử dụng trích room. Tại vì là trích room láo là còn nấm nó du ngủ cho hết. Tyranitar. Nếu không xử lý con Tyranitar nhanh thì tê ra gì? Tê ra nước à? À, tê ra điện. What the heck? Tại sao lại tê ra điện? Tác dụng gì? Tôi chưa hiểu lắm. Các bộ, thực sự luôn là tôi chưa hiểu lắm. Tại sao lại tê ra điện cho con nấm? Tác dụng gì của tê ra điện? Để kháng chiêu thức hệ điện à?
how many switches can be punished here by Julio, right? He's got the Tyranitar in. If he just starts throwing down rock slides, that is kháng chiêu thức hệ bay. Đúng rồi, kháng chiêu thức hệ bay anh em ạ. Sợ ăn Raybird. I do think it's very much the case where he needs things to wake up very, very quickly. But that's not going to be an option. The Iron Bundle only just went to sleep, so let's see if Alfredo can really wiggle his way out of this one. Indy đi dậy rồi. Helping Hand. Into a sleeping Iron Bundle. Hai đô chúng là chết. Iron Bundle vẫn đang ngủ nhỉ. Dragon đến. Rồi, Tiranita vừa Dragon đến được một turn. Iron Bundle ngủ. Nhưng mà chắc là sẽ bị bão cát giết. Indy hiện tại vẫn đang ngủ. Giấc mộng ngàn thu. Yeah, it was a really tough one there. The Fluttermane is, in the back along with the Armor Rouge. We know that the Fluttermane did Terra Fairy though, and that means that the Fluttermane by a Rage Powder. So this Tyranitar is going to be relying very Darling à? Ôi. Có Darling, vậy Tiranita. Tiranita đang ở trong bão cát, được tăng 50% SP defense. Nhưng mà con này đều đủ đam không? Không. Hay. Đầu tách hay. Nhưng mà lợi của con nấm có chịu được hay không? Nấm đã chết. Because the Amoonguss is something that causes a lot of problems in some of the late game. So this, Terra Fairy on the Fluttermane probably looking really good. Nấm full HP thì chắc là sống đấy, nhưng mà nấm một tí HP. Còn Fluttermane này nó đeo choi Scarf cộng với Helping Hand nên đam nó gây ra to lắm. One more day. Darling Gleam bây giờ chỉ cần Darling Gleam trước là thắng. Ủa? Sợ đéo gì vậy? Ủa? Sợ gì không biết? Nhưng pha đổi vừa rồi vừa bị Life Force vỡ mồm. Vẫn Darren đền. Cái thằng này tham thế nhở? Tham thế bồ ơi, định mệnh bây giờ bồ chỉ cần Rock Slide Mid là bồ thua. The speed is only up 1 because it did get caught with, I believe, an Icy Wind earlier, so it's certainly a sticky situation. Would love another speed boost, but it can't just sit here and just try and take it. Dragon đến tiếp, khít định mệnh thằng này. Dragon đến 3 turn rồi. Đang cố gắng để vượt tốc con Fluttermane. Anh em ạ, đang cố gắng để vượt tốc con Fluttermane. To go for a dazzling gleam, single target on Tyranitar, not enough to pick up the KO against it, and now this is where things get really. However, bây giờ chỉ cần Rock Slide Mid là thua. Mid rồi, ngu người. Tôi nói rồi mà, tham là thâm mà. Chỉ cần Rock Slide Mid là thua. Này thì láo, này thì tham này, tham với chúng tôi này. Chiến thắng dành cho Alfredo tại vì đối thủ quá tham. Anh ấy mẹ đang rất là vui sướng vì chiến thắng này. Một chiến thắng cực kỳ thuyết phục. Quá thuyết phục nhưng những cái đối thủ tham anh em ạ. Tôi rất là ghét những cái bọn tham như thế này. Tham thì sẽ thâm. Thế thôi. Rồi chúng ta sẽ nhanh chóng đến với game đấu tiếp theo đi. Hài hước thật sự. Cứ đứng mà ra gần đền. Idol anh em ơi, thằng Idol. Thằng Idol đang phỏng vấn thằng nào ấy. Thằng Idol này được mời đến để làm phỏng vấn MC anh em ạ. Đấy mà Cybertron à, thằng này thằng James Beck chứ. James Beck Idol. Gì đấy? Cái gì đấy? Hai bà này là hai bà caster mà tại sao hay lại đập nhau? Hai bà này đều là caster nhá anh em nhá. Chứ méo về tuyển thủ đâu. Tôi xem bao nhiêu giải rồi, toàn là mấy cái bà này bình luận cả. Mà thế quái nào bây giờ ra lại phang nhau như thế này. Đánh sâu mát á. Ok, bà này tên là gì đây? Rosemary
Kelly và một bà là bà Laphao, Isa, Ascot, Chromite. Hai caster đập nhau anh em ạ. Để xem là họ sẽ PK như thế nào nhá. Đây không phải tuyển thủ chuyên nghiệp đâu nha các bạn nhá, là hai caster. Ok, chúng ta sẽ đến với game đấu đầu tiên này. Kelly thì lick Flutter main và Iron Bundle. Flutter main thì kích hoạt Booster Energy tăng SP attack. Còn bên cửa Chromite thì có con gì đây? King, con quạ, Kovi Knight và Sivion. Có vẻ như là con quạ đang là con lick rất là ngon ở đây đúng không anh em? Con quạ có cặp lick có hệ ngon nhất ở chỗ này. Sivion cũng ok này, bây giờ Sivion đánh sướng này. Kelly là quyết định là Terra thép cho Flutter main. Hydro Pumper nửa cây. Shadow Bone dồn đam. Vâng, một pha dồn đam đến từ vị trí của Kelly đã tiễn hai tuyển thủ lên bảng này, đã tiễn Kovi Knight lên bảng đếm số. Một pha Hyper Void thì gần giết được kính cụt, nhưng mà rất là tiếc. Còn Flutter main này nó đã Terra thép, nó đỡ được rất là nhiều đam. Blue à? Blue chính là con Gastrodon. Hydro Pump bây giờ là không làm được gì nữa rồi đấy. Freedom Ride. Trời ơi, trời ơi, trời ơi, Freedom Ride. Nhưng Terra lửa. Kelly ghê quá các bạn ơi. Trời ơi. Trời ơi, trời ơi, ridic luôn. Terra blast, Terra lửa. Trời ơi, định mệnh ghê gớm. Hai bên đều ghê, bên kia cũng biết là bên này có free ride nên là rotate. Đổi ra thôi, đổi con nào ra kháng chiêu hệ lửa thôi. Nhưng mà bây giờ Chromite có quyền hai voi, Hyper Void. Xem có hack não được không thôi anh em ạ. Tuy là hai caster nhưng mà người ta đánh tư duy game vẫn rất là ghê nha các bạn nhé. Tư duy game của người ta đánh vẫn rất là ghê luôn đấy. Không thua kém gì những tuyển thủ nam đâu. Từ này ta ra kích hoạt Sandstream. Về này cho ai ra đấy. Iron Bundle, Corridor Ride. Đây Hyper Void đó. Tôi nói sai không anh em? Tôi nói rồi mà, phải hack não Hyper Void. Đấy, tôi mà chơi tôi cũng Hyper Void rồi chứ không phải nói anh em ạ. Tôi chơi chắc chắn tôi Hyper Void. Tư duy ghê thật. Hiện tại thì bên của Chromite thì có lợi thế một phẩy cao. Còn bên của Kelly thì có lợi thế về tốc độ. Rotate, ủa con này rotate. Rồi, rotate rồi sao nữa? Moonblast đã bị redict bởi rotate. Thực ra phách cao cũng được mà. Rồi Terra Blast, xem có đứa nào chế đâu. Một hit. Flutter main ăn Terra Blast lên bản tập đếm luôn. Rock Slide đau không? Rất đau đến từ vị trí của Sivion.
Rose, obviously, any type of attack left is going to knock it out. Now, I'm curious, we go back to our closed team sheet days. Rồi. Gritter, trời ơi, nhưng mà con Gritter nó mới lại là con mạnh nhất ở đây. Các bạn ạ, con Gritter nó mới chính là con mạnh nhất ở chỗ này. Rồi luôn, giờ sao? Iron Hands, but I think if you can get rid of one of these Pokemon, it looks like the setup that Lou's been trying to set for the end of the game is actually going to be the Gastrodon win. Nó ớt quách thì định mệnh bọn kia là cũng đi hết. Tiranita này còn không có Protect à? Vậy không chắc là không dám ớt quách đâu. Protect này. Hit long rớt đi. Hit long rớt dồn đam thì thằng nào đỡ rồi. So it also depends on the speed tiers between the Sylveon and Tyranitar, obviously, because this protect, or the crunch is going to go into protect, so there's no damage, but... Tên này ông... quên, bà Chromai đánh hơi sai, đánh hơi nhùng. Sai anh em, đánh thực sự đánh sai. Protect con Sylveon là một quyết định quá sai lầm. Con Sylveon vừa rồi mà nếu mà nó đánh là nó giết được con Gritter rồi. Tại vì tên đấy đánh sai nên là tên này sẽ phải trả giá. Hyper Void không chết. Rock Slide một bé. Crit Blue luôn. Moody Water. Trúng. Rồi bây giờ liệu Gritter có đủ đam để ria nó dồn hay không? Tiranita AV chết sao được? Tôi đang nói con Gritter chết chứ nói con này chết đâu. Nghe tay này lại rơi ra tay kia. Chả hiểu kiểu gì. Nhét chữ vào mồm AD ạ. Con Gritter nó hệ ấy mà. Hệ giác đấu mà. Cái kháng phép của nó mẹ thấp gì. Hyper Void đủ đam giết nó chứ còn gì nữa. Giờ liệu hit long rớt có đủ đam để giết con Blue hay không? Dồn đam đi. Bên Chromai có... quên, con Blue này nó có chiêu Moody Water. Không dám anh em ạ. Mid. No way. Một pha mid quá chí mạng anh em ạ. Kelly đánh chắc thật sự. Tại vì là người ta không muốn sử dụng chiêu hit long rớt vì là sợ không đủ đam đấy anh em. Nếu mà một khi không đủ đam thì sẽ bị trừ một bậc SP defense. Đấy. Nên là người ta mới sử dụng cái earthquake. However, Moody Water đấy đánh mid. Cay không? Quá cay đúng không? Nếu mà trúng thì chắc là chết đấy. Tại vì kháng phép của nó ít lắm. Đang thua, mới thua đang có vẻ là mặt đang rất là cay. Con trai đàn ông con trai người ta đánh xong ấy là người ta đến bắt tay nhau anh em ạ. Thắng hay thua không quan trọng, giao lưu là chính. Nhưng mà bọn đàn bà này đánh nhau rất là nguy hiểm anh em ạ. Hơn thua hơi bị ghê ấy, sẵn sàng là đến cầm guốc đập nhau ngay. Rất là nguy hiểm. Mãi mà chưa đánh nhau rồi. Tôi thấy con gấu bông hình Gastrodon cộng với là con Among Us nhá. Đây, game đấu thứ hai này. Chromai thì lick Iron Hand và Gastrodon. Lycanroc và Tiranita đến từ vị trí của Kelly. Con Iron Hand này có phép cao không? Lúc nãy tôi thấy một con Iron Hand không build phép cao. Rock Slide liệu có Fling không? Mid Iron Hand. Láo nhau. Một trưởng full HP.
Yeah, that's the Tyrannosaurus. Anh em ạ, láo nha, láo nhau. This one gets a turn. It's gonna be about Láo nha, láo nhau. Này thì láo. No way. seem to work out. Lick thế này thì xứng đáng được thua chưa? I mean, it was fun. It was Chẳng hiểu sao lại lick càng rốc ạ. Players playing game 3 now. it's Gặp ngay cái cặp nó ghê gớm. So, well, it's not doing much damage. Let's see what else it can do. Hey, I mean, Giờ làm gì? double flinch town. Con gắn cho đòn nó mạnh vãi nồi. I mean, there's Oh, we have some items. Okay, sharp. I saw sharp sharp beak, beak. There's a- assault vest, T-tar, life orb on. Giờ Endeavor cộng với Raybird. Endeavor, Raybird là đủ đam giết. Trying to piece all our information together in our closed team We're sheet trying to format. build the open team sheet. Giết một trong hai con. someone has to be at home writing this down. Will Whip. I think Rose's is probably the- Bà này đã không biết là nên làm gì. Detailwind, right? Because most of Rose's Pokemon are actually faster than Blue's Gastrodon, Iron Hand, Sylveon. Lại vẫn Rock Slide ạ. Rock Slide giờ nó không có tác dụng gì ấy. Nó chỉ cầu fling đấy các bạn ạ. Couple of turns, that would be pretty helpful. Yeah, and obviously using the Terror to get away from potentially just getting hit with a wild charge, certainly helpful move. Terama. avoid and try not to get completely done by. Đánh Like, cầu just going fling. for it, everyone's favorite play from the last 10 years of VGC. À đây lấy cốt nhận Charlie ra shiny không? Không nhá. Tôi có shiny rồi, lấy về để chặt bốc à. White Shark không đau lắm tại vì bị burn rồi. Moody Water. Okay, fair, fair. Rose got the dodge, but not the That's one what I that you get for trying wanted. to rock She slide wanted Glitch. Lycanroc to avoid the muddy water because then you'd obviously get another, be around for a little bit longer. But I do think Moody it's Water a đã great tiện play. Rock You're facing a water Lycan Rock lên bảng điểm số rồi. right? So I think that was the correct play. Just unfortunately the muddy water didn't miss for her. I'm the only one patched into this, but Trong này đam ảo mà đánh mất nhiều HP thế á. Đó. Đâu? Tôi thấy HP mất bình thường mà. Có thể là do bạn không đánh VGC nhiều nên là bạn cảm thấy HP nó mất nhiều. Pure meta, she's like, Tailwind Great Tusk, let's go. Like, It's been fun, Lou, but now time to Yeah. get sweaty. yeah. Go back to default settings. This is the pairing that we got to see players just Lúc nãy bà kêu ly này bà mà sử dụng Endeavor thì ngon đấy. Nhưng bà Khúc bà lại không sử dụng. Yeah, that's gonna be a bit of a problem as the Brave Bird. Bà lại Rock Slide để cầu fling. Okay. Bây giờ hit long rớt là chắc chắn chết rồi đấy. Hit long rớt mày còn super effective thằng nào đỡ It được. does lower, because as you said, Joe, you Đàm got, quá like, to à. every time that you go for an attack with this Great Tusk, you're going to lower your defenses. Ritter đeo lại force đi chứ. That you wanna deal with. So we'll see what, Bị trừ Lizard một can bậc bring into defense cũng như là SP defense rồi. But, the talent Nên là could bị work đối thủ well. đánh là cũng rất là dễ chết đấy. Could be a good game 3 coming up. Bên kia là còn 3 mon đúng không? Sivion. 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 Rồi đam Sivion đi. Cho con Sivion nó chết đi. I think what's also cool about Rosemary's Great Tusk is a lot of them, if they are the 3 attacks and Chắc là Rotex Sivion. Tôi mà đánh tôi sẽ Rotex Sivion. Và cho con kia Moody Water. Raybird. Này thì không ấy này. Không Rotex này. Yeah, let's see. Lại còn Crit. Này thì không Rotex này. Đúng là tư duy của bọn đàn bà. Thua là đúng rồi. Mẹ cái thế này là nhìn ra là nó phải Rotex rồi. Mẹ đối thủ nhìn ra phải giết ngay vào luôn anh em ạ. Nhưng mà không. Tại vì nhờ có một con cuối cùng là con Gastrodon rất là mạnh anh em ạ. Gastrodon. Gastrodon vẫn là một cái thế lực. Một đều à. Your favorite statistic. Gastrodon ghê đấy các bạn. Ở đây là xem lại đúng không? Chupa này. Đây là xem lại này. Ủa 1-1 à? Là hai bà đấy show mắt chỉ là kiểu là cho mỗi người game thôi anh em ạ. Đi đây. Aberuto, Lara và Sam Pandelit. Lão Sam Pandelit thì hôm qua mới chơi đúng không? Tôi thấy có Roaring Moon với lại là có Mimikyu rồi. Bên này có Gachom, Roaring Moon và con vòng chìa khóa. Vòng chìa khóa hình như là có Frankter, có Thunder Wave thì phải.
and Alberto Lara. Ok, đến với game đấu đầu tiên. Lara thì lick Roaring Moon. Cánh to quá. Định mệnh hai con cánh to đéo gì ní gì. Bên của Sam cũng Roaring Moon cộng Attack và Iron Hand. Bên này là Roaring Moon cộng với Iron Bundle. Dragon Den. Dragon Den. Tera bay và ta Dragon Den ạ. Khá là ghê gớm. Và đó là Florentino. Yesterday's, I felt like he was kind of slower even when he boosted with the Dragon Dance. If we remember correctly, that interaction with Iron Bundle. Nếu mà Dragon Den thì quên, con này nó kích hoạt được cái booster energy rồi. Tê đã bay cộng với acrobatic, nó hút con nào thì con đấy chỉ loài ruột. Hai bên cùng Tera Roaring Moon à? Ui, cùng Tera bay, cùng acrobatic anh em ạ, xỉa đau lắm. Icy Win. Có đứa bị xỉa chết rồi. Có đứa sẽ bị xỉa chết. Đây, xỉa này. Ô, tại sao lại xỉa con Iron Hand? Tại sao lại xỉa? Cờ lâu combat. Nhưng mà rất là tiếc. Hai bồ này có vẻ là đều xỉa sai đối tượng rồi. Nếu mà Roaring Moon xỉa Roaring Moon thì khéo có đoạn shot đấy. Nhưng mà như này thì thôi cứ kệ đi. Xem đối thủ sẽ làm gì nào. Giờ như tôi đánh thì tôi Hydro ấy xỉa. Còn bên kia giờ đúng chịu chết. Đây này. Thế này không đủ đam. No way. Không đủ đam. Nhờ pha không đủ đam này nên là ông này có thể sẽ phải mất con Roaring Moon. Này thì Roaring Moon này. Roaring Moon Tera bay chơi cũng ok ấy nhỉ. Và thêm một con này là con gì? Gachom. Đeo choi. Mimikyu. Em ạ, choi và Mimikyu. Hiện tại là Mimikyu là có thể là đập chết được Gachom đúng không? Quá khó đến từ vị trí của Lara khi phải đối mặt với một con Mimikyu. Mimikyu nó có đít gai. Mút Roaring Moon. Mid Roaring Moon anh em ạ, ngu người. Nhưng không sao, Icy Win sẽ gỡ lại. Giờ tạm biệt Gachom, tạm biệt Roaring Moon. Mid! What the heck? What the heck? Mid lấy rốp ạ. Thôi thua rồi. Mid cái gì không mid? Mid play drop thì chịu. Khó quá. Tưởng là có thể on shot được con Gachom rồi. Nhưng mà ai ngờ một pha mid anh em ạ. Quá chí mạng. Đang bị khóa rock slide này. Shadow Sonic. Lát hit được Iron Bundle. Mimikyu Life Force. Lại mid con nào nữa? Mid Mimikyu. No way. Tạm biệt Gachom. Có vẻ là nhân phẩm không được tốt. Hai tuyển thủ nhân phẩm đều không tốt anh em ạ. Đánh mid liên tục. Volcarona 1-2 nhưng mà bên kia định mệnh nó còn hệ nước to tướng kìa. Hydro với lại là Shadow Sonic. Đây Hydro à. Làm gì? Thích thể hiện gì? Lại còn thích Quiver Đen à? Nó lại đập cho mấy phát rồi Quiver Đen.
Giga Drain hút tí HP. Shadow Sonic. He needs a hydro pump miss. There is no burn. It looks like on the mimic. Hydro Pumper. And Alberto nodding his head, understanding. Làm sao mà sống được? Lại Super Effective lại còn là chiêu Hydro nữa. Chiêu Hydro nó là một chiêu rất là mạnh. Nó bắn chỉ có chết thôi. 1-0 dành cho Xem Pandelit. Có vẻ như là sức mạnh niềm tin dành cho Pokemon của Lara chưa tốt, nên là anh ấy đã đánh mid liên tục. Chúng ta đến với game đấu thứ hai là Lara League Iron Bundle và Clearkey. Còn bên kia, bên của Xem thì League Iron Bundle và muối. Con này đây, con này có Franter nha các bạn nhá. Đấy, Thunder Wave ấy. Thunder Wave Franter, combo này lúc nãy tôi mới nói xong. Muối tên là gì? Muối tên là băng, à quên, muối tên là ma. Con này ra chủ yếu để dựng dựng ấy thôi. Hydro nhưng mà mid. Mệnh no way. Hydro nhưng mà đánh mid ạ, đen quá. No way. Oh my gosh, that is absolutely Oh my god. Có vẻ như là nhân phẩm của Lara hôm nay đánh cũng hợp ngày rồi. Game trước thì đánh mid liên tục, game này thì anh ấy đang bắt đầu mid tiếp. Không hiểu kiểu gì. Giờ có Feeder Rai và Thunder Wave này đây. Only Pokemon, or I should say, Roaring Moon's the only Pokemon that has a dark attack that can hit Para. super effectively. Thunder Wave does go on to không đủ đam. Không đủ đam. Thunder Freeze Rai. The freeze dry does nothing though as the resisted steel type there, and there is này thì muối này, này thì muối này. Này thì láo này. Đốt đầu thế. Dựng reflect, dựng hết tường lên luôn. Này thì láo à. Mày cũng láo luôn, 1 HP. Giờ muối đốt nữa là chết. Muối pha này đốt đầu ấy. Nhưng mà con chìa khóa nó ra ngoài nó bắp được 2 cái giáp rồi anh em ạ. 2 cái giáp nó cũng lợi hại đấy nha. What the heck, 1 HP 11 HP. Giờ hai con kia double protect là hai con này tự chết. Yeah, I still think that Sam is just going to want to target down that Iron Bundle. It provides a lot of pressure into the Iron Hands fake here. Cow. The fake out will not get the knockout here, but it does stop that attack Alberto was. Lao nha, lao nhau. Iron Hands, Lefty obviously flinching because of the fake out, and Stalk here is finally going to be able to take that. Ok. Iron Bundle chết. Chìa khóa chết. Hai Pokemon của Sam rất là trâu luôn các bạn ạ. Cực kỳ trâu. Trời ơi, Volcarona và Gachom. Bên kia vẫn còn Terra đúng không? Stomping Stun trầm. Terra cỏ khi vừa đen. If you choice lock into Earthquake because of this matchup, then you're always going to be hitting your teammate. But one way around that is Volcarona. Vậy sao sử dụng Flame Tower nhỉ? Sử dụng Hitway ngon hơn đúng không anh em? Alberto did want to try to sweep with Quiver Dance last game. He kind of just was one turn too late, so we'll see if it works out this time. Yeah, I mean the terrestrialization here is also very smart, just knowing. Bên của Lara quyết định là Terra cỏ cho Volcarona. That could be really handy, but this Volcarona is definitely a good target here. Stomping. Tantrum. Quiver Dance. A KO though, Iron Hands is going to be able to get an attack off on this turn. The Quiver Dance does come through for Volcarona though, so that will raise the special attack, special defense, and speed. Này thì láo này, nửa cây.
hit into Volcarona instead of what would have been resisted. You're going to have the defenses lowered, no burn activating though, and the salt cure. Và bị tiếp một cái muối bị ra trong một cái cháp muối này. Có cách nào để khắc chế được con muối không á? Thì cứ vậy mà giết nó thôi. Con muối đam bé mà. Cầm khắc hệ mà đập nó. Chứ ngoài cái cách đấy ra thì là làm gì có cách nào nữa đâu. Con này nó cũng kháng phép nó yếu không mà. Nó chỉ trâu ở khoản kháng vật lý thôi. Kháng phép nó yếu. Nó hệ ma. Cầm con nào hệ bóng tối mạnh mạnh ấy. Đập nó. Như là kiểu Salamen chẳng hạn. Giga Drain hút được cũng nhiều HP đấy. Volcarona này bây giờ nó trâu lắm. Anh em ạ, trâu lắm luôn đấy. Vì bây giờ nó cứ hút vào hút. Mimikyu. However, however, có Mimikyu. The stomping tantrum here. It's not going to be super effective into either of Sam's Pokemon, and then the lower that Garganacl gets, he does have access to stomping tantrum này. Và Giga Drain. Giga Drain chắc không đủ đam đâu. Đấy, không đủ đam mà. Hồi nhiều HP quá. Nhưng mà no, Mimikyu đã chết. Bị Life Force đốt chết. Chiến thắng đã dành cho Lara các bạn ạ. Với chiến thuật Volcarona làm hết. Volcarona kiểu mình tao chấp hết. Thắng rồi. Không có khắc chế của hệ cỏ, không làm gì được con Volcarona, cười vậy. Rotate. Kiểu nó trâu ấy anh em, nó trâu nên là nó cứ Giga Drain. Đối thủ không giết được nó, Giga Drain cộng với là Leftover, nó hồi HP liên tục. Muối đốt không để nó đốt được nó. Đây, muối đốt này. 25 HP. Light Green bây giờ về hết luôn á. 8 turn à? Vậy là con 500 là đeo cái đồ là Light Play à? Đây nó lại hồi một đống HP này. Đấy, kháng phép yếu đấy anh em. Vì nó hút cho phát đau ấy nồi. Vẫn còn nhây gì nữa, nhầy nhụa thế nhờ. FF game mới có phải nhanh hơn không? Đấy, cancel ấy, phải nhanh không? Đâu cũng thua. Cơ hội nào cho người nông dân nữa? Chúng ta sẽ đến với game đấu cuối cùng này của hai tuyển thủ này. Game đấu thứ 3, Lara để lick Roaring Moon và chìa khóa. Bên của Sam thì lick muối và Iron Bundle. Nếu mà Sam không muốn thua như ở ván đấu thứ 2 thì là phải làm sao giữ được con Iron Bundle. Nếu không giữ được Iron Bundle thì thua. Chỉ có Iron Bundle mới có thể xử được con ấy thôi. Lao! Mày lao! Hai con cùng đánh. Tuy là super effective nhưng mà nhờ có giáp anh em.
Light Green giảm nhiều đam quá. Với lại còn Roaring Moon kháng phép nó cũng ghê nữa. Kháng phép ghê lắm đấy, hơn trăm. Sam did have some really nice Pokemon in the back for that game number 2. Just kind of looking at con này có Thunder Wave này, liệu Thunder Wave không? being able to put on a little bit more offensive pressure, but the Garganacl has one job right now, and Rotate. it is to stay alive and stay on the field. Iron Bundle does protect Rotate. as does Roaring Moon. Tên này ông xem đọc được. Đọc tình huống được. Darling Lin không đau. Mà con kia có quay gạt mà sợ đánh gì. Muối có quay gạt đấy các bạn. Yeah, really good Lao. point, because at this point you're kind of looking at some of those physical attackers there for Sam, likely being in the back, like that Mimikyu and that Iron Hand, so you can preserve that for just a little bit longer. And the likely that this Klefki Đánh đi, sợ đánh gì. Con Iron Bundle nó có đủ sức để on shot mày đâu mà mày sợ. Dựng luôn cái reflect. Hay là wondering with his 2 Pokemon in the back what he selected to decide for this pivotal game. Iron Bundle về, ai ra? As Iron Bundle is going to Iron Hand ra. At least very bulky Pokemon. Đánh một cái chắc là cũng hơi đau nha. Especially from Klefki because it just clicked the reflect. Hơi đau. 1/3 cây. Sát skill. Con muối này đánh ok phết nhở. Tôi hiện tại giờ đang có một con muối shiny các bạn ạ. Cơ bản là tôi lại không thích chơi con muối này lắm, không thích cái lối chơi của nó, nên là không muốn build. Roaring Moon would just not want to terrestrialize in front of either. So nice choices though in the back there for Alberto if he decides to terrestrialize something else. Đồ tách thôi. Còn đồ tách nó lại có phách cao, nó bả cho phát để vỡ mồm giờ. Roaring Moon về và đổi Garchomp ra. Darling Lin có vẻ không đau lắm. Von Sweet nhưng mà rất là tiếc. Đã bị ao nhây bởi Garchomp. However, Garchomp đang bị dính một muối. 100 muối. Đây. Chết luôn. Rồi. Chiến thuật của Lara chuẩn bị được hình thành anh em ạ. Quiverdale, đây chiến thuật chuẩn bị lại giống như game 2. Bắt đầu nó cứ đứng nó Quiverdale tầm 1 đến 2 turn. Tầm 2 turn là ngõ đủ. 2 turn là đẹp. So you know that you're guaranteed to have a little bit of a defense boost going into the latter part of the turn. So let's go ahead and see a terrestrialization though, as it is time for that. Rồi, Lara Terra luôn này. The Saltcure as a fire and bug type to actually just a neutral hit. It's not doing too much damage to it, and the leftovers in Giga Drain will be able to out Terra that Saltcure does every turn. Sam is going to respond in Terra Ma of his own, and that will be Ghost Terra on Garganacl. Chắc là sợ Tom binh tan trầm. Sợ cả Giga Drain nữa. Này thì láo này. Làm nhau. Tuy nhiên ấy, bên của team Sam thì vẫn còn con Iron Bundle nhá anh em nhá. Như lúc nãy tôi nói, con Iron Bundle nó là một cái key để có thể là tiêu diệt con Volcarona cũng như là con Garchomp này. Trong trường hợp này nếu mà không giết con Garchomp thì để nó đánh một phát cũng vỡ mồm. Còn Iron Bundle theo tôi nhớ là không còn nhiều HP đâu. HP đang ở máu vàng rồi. Mimikyu. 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 Really be able to do enough to this Garchomp with the Volcarona as it stands right now. The Mimikyu, yeah, it does have a couple of super effective moves that it is running when, especially you look at the play rough, but
Còn Mimikyu nó có lấy drop đấy các bộ ạ. Liệu là nó có được đánh hay không rồi? Nếu nó được đánh thì nó vẫn có thể ăn sót được đúng không? Rồi, đánh vào Mimikyu toàn binh tan trầm này, tẩy được cái Disguise này. Và ăn Flame Tower này. Không chết. Đóng cọc. Một pha đóng cọc đến từ vị trí của Mimikyu. Không lấy drop và đóng cọc thằng nào rồi? Thằng nào vừa bị đóng cọc rồi? Ủa đóng cọc thằng nào vậy? Ở đây đóng cọc Volcarona đây. Rồi Volcarona đang bị nguyền rủa rồi các bạn ạ. Vậy thì bây giờ chỉ cần giết được con Garchomp. Chỉ cần con Iron Bundle giết được Garchomp. Nhưng Garchomp đang đeo Choice Scarf. Đúng rồi, Garchomp đeo Choice Scarf nên tốc của nó cao hơn. Đấy, sợ phải rotate. Storm binh tan trầm. Flame Tower. Tuy là sắp thua nhưng mà Lara có vẻ như là đang quên. Lara có vẻ như là đang chiếm thế thượng phòng nha các bạn nhá. Bị đóng cọc chứ, tuy là bị đóng cọc, bị đặt cháp các kiểu, nhưng mà anh ấy đang cố gắng không để bản thân bị chết. Giờ Tom binh tan trầm với lại là các kiểu. Tại sao không Giga Drain mà hút HP lại ra? Giga Drain hút HP lại thì chưa chắc đủ đam chết đúng không? Mà Flame Tower làm gì? Nhìn mặt con Garchomp nhìn rất là gợi đòn nhá anh em. Rotate. Ai cho? Double Rotate đến từ vị trí của muối. Vâng, anh ấy đang muốn câu cái đờ gì ở đây? Pha rotate này thì cũng đẹp đấy anh em ạ. Thực sự là nó đẹp vì nó không bị ăn đam bởi Flame Tower. Nếu nó bị ăn đam bởi Flame Tower thì chắc phải tầm nửa cây. Nửa cây là ít. Bây giờ thì một mình nó đang đối chọi với hai con Pokemon gần chết. Con Garchomp sắp chết rồi. Và con Salamence cũng sắp chết rồi. Đây. Nhầm con Roaring Moon nhé. Nguyệt hống. Cố lên nào muối. Hãy cho tao thấy mày có thể làm được đi. Không đau lắm. Thở rót chop. Ôi đau vậy. Đấy đau ấy anh em. Tại sao lại đau? Tại vì nó là chiêu super effective. Đó, ai bạn nào bảo khắc chế nó đấy. Đấy. Đấy, đau không? Đau vãi nồi. Đấy là còn chưa được kích hoạt cái gì ấy. Anh em ạ, chưa kích hoạt cái gì mà đánh đau như vậy. Throat chop đánh vào rotate. Giờ chắc là Roaring Moon chết đúng không? Nhưng mà liệu ăn Tom binh tan trầm thì con muối sống được hay không? Chết không? 2 HP. No way. Double rotate thì thắng. Double rotate thì thắng. Đấy à, thua. Không double rotate được thì thua. Chiến thắng thuộc về AB Ruto Lara với chiến thuật dồn đam tổng lực.
Còn chiến thuật chơi bẩn đến từ vị trí của Sam, nào là đóng cọc, nào là chắp muối. Nhưng mà vẫn thua. Ôi, từ nãy giờ mới xem được con nửa đấy á. Hôm nay đánh kiểu éo thì mà bọn đánh lâu ấy à. Đánh lâu ai anh em ạ. Từ nãy xem mới xem có hơn nửa. 2/3. Chúng ta sẽ đến với hai tuyển thủ là Colin Hayer và Aulian Sola. Lão Sola này hôm qua cũng đập nhau rồi. Game đấu đầu tiên, Colin thì lick Flutterman và King Gambit. Còn Sola thì lick chuột cộng với lại là Dragon này. Để xem nào. Theo cặp lick của tôi, theo mà tôi quan sát được ấy, thì bên của Colin có lẽ là đang có lợi thế hơn. Vì con King Gambit nó kháng anh em ạ. Con King Gambit nó kháng bên kia quá. That's really true. Of course, Mousehold, has that flexibility, and we're going to see a terrestrialization right off the bat here. It's going to be that Dragonite going for its flying. Sola là quyết định là Terra cho con Dragonite, Terra bay. Terra bay và Terra Blast. Ui, đang linh glim đâu đấy. Super Fang đánh vào vị trí của Flutterman. Oh my god! Oh my god! Tôi cầm nín anh em ạ. Không biết nên nói gì. Ơi, Colin đã đổi Iron Bundle ra, kích hoạt Booster Energy cộng 1 bậc Speed. Cầm nín anh em ạ, Super Fang. Sử dụng chiêu thức hệ thường đánh vào Pokemon hệ ma. Bạn thì ghê rồi, nhất bạn nhá. Bạn đánh vậy thì thôi bạn xứng đáng thua. Bạn thua mẹ đi vậy. Going for that super fang just in case the Mouse had wanted to switch out there, you'd be able to catch an attack on the switch in. But we're going to see another terrestrialization here this time coming out from Colin's side of things, and it's going to be Terra gì đấy, Terra băng à, Terra băng với Icy Wind à. So meaning that any of the potential icy winds or freeze tries it wants to go for are going to be able to deal even more damage. And particularly follow me. Even if it has dropped to the dragon typing. Sucker Punch. Tại sao lại Sucker Punch ta? Mẹo. Hai ông này đánh ngáo ấy nhỉ? Tôi thấy hai ông này đánh mẹ rất là ngáo. Crit luôn, rất hay đến từ vị trí của Dragonite làm hết. Không hiểu tại sao Sucker Punch anh em ạ, trả giá. Ông này đáng ra phải trả giá. Tại vì là con chuột kia nó có follow me anh em ạ. Biết thừa đối thủ có follow me rồi mà tại sao Sucker Punch thua. À chưa thua. Vẫn vào thế 2-2. Baby Don't Eye à? Baby Don't Eye bị trừ mùa attack của con Dragonite. 2-2. Of the failed sucker punch that would have been the KO would have forced Aurelia to bring something in this turn like the great touch. Oh my god. Mạnh đấy. Oh. Hai con này thì nó mạnh quá. Con hệ băng. Ôi định ao à? Con hệ băng lại khắc chế ra gần này. Con hệ giác đấu khắc chế King Gambit. Rồi King Gambit chạy đâu cho thoát. Ăn hit long rớt thì thằng nào sống, thằng nào chết. Ai spinner. Oh, rotate. Rất là ghê. Predict được cái rotate đã predict được exchange speed cũng như là Sucker Punch. Cờ lâu combat này thì láo này. 2 đánh 1 không chột cũng que à. Thua rồi.
damage on the way out as Great Tusk. Giờ mới thắng thì tôi lấy đầu làm bồ. Amazing. Can focus back on the Dragonite. That's what Mijo throwing you, of course, having a look at the Pokemon. Sao lực được thế này? Thế này thế chết rồi. Great Tusk and the Iron Bundle in a great position to deal some damage to this opposing Dragonite. At the end of the day, Dragonite still in a good situation against the Great Tusk. There's not necessarily a lot that it can do. You know, it's running those ground. Dragonite hình như là còn bị trừ một bậc attack nữa đúng không? To be able to put itself in any kind of grounded position, and close combat's not going to do too much. But of course, there is those ice type moves that can. Ao đề đánh cái gì? Mất thời gian của anh em. suy nghĩ cái gì nữa? Lại còn thích thể hiện à? Này thì thể hiện này. Này thì thể hiện này. Thanh niên này sắp ao à. Đánh ranh, thằng này có thói quen là này anh em này. Thằng này có một cái thói quen là đánh ranh cứ sắp thua là ao. Mẹ chơi bẩn láo toét thật sự. Mấy thằng đánh như này xứng đáng dễ được thua anh em ạ. Thói quen từ đấy là 2 lần rồi. Cứ bạn ấy là ao ra ngoài. Ao này. Bẩn thỉu. 1-0 dành cho Solar. Tôi sẽ ủng hộ cho Solar ở trong game đấu này. Cố lên nào Solar. Đập thằng béo này đi. Thằng béo này nhìn giống ấm dâu. Rồi. Colin là lick mau sút cũng như là Flutterman. Solar thì lick mau sút và Golden Go. Shadow Ball. Chết luôn. Cái định mệnh. Tại sao không follow me? Ông Solar đánh cái gì? Tha xử lý vừa rồi lỗi quá. Mất con Golden Go rồi. Giờ tự nhiên vào thế khó này. Thôi ép đánh hết với. Bên của Colin chả làm gì, chả mất gì luôn đấy anh em. Không follow me. Thực sự không hiểu anh em ạ. Đã ra phải follow me đúng không? Mất một Pokemon một cách quá dễ dàng. Flutterman về và Opportunist là King Gambit anh em ạ. Super Fang. Định ao nhây à? Giờ như tôi đánh thì tại sao ạ? Lão này lão tí nữa bây giờ này. Con Gritter nó sẽ có Earthquake nên là có thể đổi con nó có cửa lồ combat chứ, có cửa lồ combat. Có thể đổi con ấy là ao nhây, đổi con Flutterman hệ ma là ao nhây. However, con này thì ra đất này, Rotech và Earthquake à? Được, hợp lý. Đấy, Rotech Earthquake đây. Đấy, tại vì lão cũng sợ anh em, sợ con Flutterman. Earthquake đấy, Earthquake. Florengard và máu sút gần chết. Flutterman có Darling không? Helping Hand Darling. Đấy, Darling. Ngoài Darling ra mày còn lựa chọn khác. Because of the additional boost, because of a same type attack bonus, as Great Tusk was already a ground type, it did that extra damage that who knows, maybe without terrestrializing there, King Gambit, depending on how it's trained, could have potentially lived. I still think it is super effective. Đây, Helping Hand này, đam to nha, đam nó rất to, nó đeo chòi nữa. Double Protect. Nhưng mà Gritter ai cứu? Ai cứu Gritter? Full HP không biết có chết hay không, khéo cũng chết.
Floodamane, it's running Chứ đừng có nói là còn nữa nửa cây. but it looks like the Floodamane's trying to redeem itself here for Colin. It's not ideal. Pokemon cuối của Solar But now that it là Dragon Knight, mà lại còn hệ gì đây? Dragonite has Hệ Dragon. type attack, so the battle is canceled. Hệ Dragon anh em ạ. Dragon gặp tiên thì thôi, còn gặp bố. And it's Dragonite and Great Tusk. Oh, that was a Chúng ta sẽ đến với game đấu thứ 3 này. right away, going for ground tower. Cô Liên Elite Dragon Next to you in Dragonite. và Gritter. Bên của Solar thì vẫn quyết định là Elite The Golden Go right away. Instead, he just left it stay normal. Mau sút cũng như là Golden Go. So this ground terror boosted earthquake is going to Gritter tê ra đất để dồn đam cho nó ghê. Oh, I love this here. Super Fang nhưng mà đánh mid Gritter. It's now able to go for this. No way. No way, no way. On both of Aurelia's Pokemon, Golden Go is not going to. Vâng, Golden Go. It doesn't get the knockout though, but look how limited. Golden Go không chết. Both of these Pokemon. Looked like he crit the mouse hold as well, so now this Make It Rain is not going to be enough. If that Super Fang hit, you see where Great Tusk is sitting at, right? It's under 50% HP. That would have been a knockout. Một pha Super Fang không chết. Nếu mà Super Fang trúng là Gritter chết rồi đấy các bạn ạ. Thôi xong rồi. Bên Colin bây giờ lợi thế quá rồi. Tốc nhanh hơn, đam to hơn. Dragonite on that tailwind on that turn. Now you have the speed boost over both of the Pokemon on Aurelia's side. You don't care about a follow me. Anh em ạ, tốc cao hơn, đam to hơn. Cái gì cũng hơn. Làm sao thua được, lại còn gió. That's true. Particularly if you're going for Make It Rain, you're going to get those special attack drops. You need a way to either reset them or get off the field to bring in a Pokemon fresh to do some more action. Earthquake comes out once again. Tạm biệt, người bạn trẻ. The only target really here is going to be that Golden Go, and yes, it is going to go down. But Aurelia now has the opportunity to bring in a Pokemon from the back. The issue, like you've identified, is that tailwind though. Yeah, because now you are going to have a really fast Great Tusk, depending on what Aurelia has on the other side. It is the Iron Bundle. Rồi, sau khi chết một đứa thì chúng ta đã có sự thay thế bởi Iron Bundle được cộng một bậc Speed nhờ kích hoạt Booster Energy. Nhưng mà liệu con Gritter tốc độ có cao hơn con Iron Bundle hay không? Iron Bundle tôi nghĩ tốc cao hơn, đúng à, đấy. Tôi nghĩ là Iron Bundle tốc cao hơn mà. Nói không sai. Okay, so that is so that's where the booster energy speed does negate the tailwind there. I wasn't too sai vào đâu được. That's on me because it has somewhat of a middling speed here, depending on say adamant nature or depending on Joyful à. Unfortunately, Kyle finds out in game 3, but it's not like he can make any adjustments. And now his Terra has been used in this matchup. Yes, that's really true. You know, unfortunate turn of events there for Colin, but we have seen him come back from worse. Let's have a little look here at the Iron Bundle. Now it's in a position that it can speed. The tailwind here as well, so it's going to be able to face down. Làm gì? Great Tusk has had nếu mà không dồn đam con Iron Bundle thì Iron Bundle sống. Vì con Iron Bundle 1-1 nó không để đủ giết đam con nào. Ủa thằng nào Rotech ấy? Gritter. Rotech, Iron Bundle của thằng nào Rotech luôn. Icy Wind X4 này. Ngu người X4. Theo Win hết luôn. Rồi, ngu người chưa? Tốc cao hơn nhưng mà đánh thế này thì thôi đi. Xin vĩnh biệt cụ. Icy Wind trúng thì vẫn còn cơ hội. Để xem tốc con nào được đánh trước. Thằng nào đánh trước thằng đấy win. Ok, Colin may mắn quá. Quá may mắn rồi. Trả một tốc. Quá may mắn anh em ạ. Tại vì là cái Icy Wind nó giảm tốc mà các bạn. Nhờ đó mà Colin đã quét sạch được 2 con. Máu sút thì giờ làm gì? Ép cho đỡ nhục thì bạn ơi. Rồi, chiến thắng dành cho Colin Hayer nhá. Tuy game đầu tiên đánh như bán độ nhưng mà về sau anh ấy đã lật ngược tình thế. À, 2 ký giả anh em ạ.
Ôi ôi, còn đánh 3 trận nữa mới xong nhá. 3 trận đấy anh em ơi. Lâu vậy nổi. 3 game nữa thôi. 2 game bán kết và 1 trận chung kết giữa Thomas, Glavo, Uile và Juzatada. Chúng ta sẽ đến với game đấu đầu tiên của trận bán kết 1. Thì Thomas lick cặp rất là quen thuộc, đó là khỉ giận dữ và chuột. Còn bên của Juza thì lick Iron Mod cũng như là Flapter Main, một cặp rất cũng quen thuộc luôn. Nào, như tôi tê ra lửa lên, tôi biết tóc tôi đập luôn. Cái định mệnh cái gì đấy? Cách Protect để xem đối thủ đánh như nào à? Acid Ray. Ok. Ok. Còn Iron Mod có tốc độ cao hơn anh em ạ. Iron Mod tốc độ cao hơn thì nó Acid Ray trước, giảm SP defense của đối thủ. Sau đó là con kia dồn đam tiếp tục. Bây giờ phải follow me rồi. Không follow me thì khỉ chết. Phải follow me, không follow me là khỉ chết. Đấy, bắt buộc. Acid Ray giảm 2 bậc SP defense và Moon Blast. Tạm biệt. Combo này nó mạnh quá anh em ạ. Ray ở feed không đủ đam. Xong. Xong rồi, thua rồi. Combo này nó mạnh quá, không thằng nào đỡ được. Proto Synthesis cộng gì ấy? Cộng Speed. Cộng Speed thì tốc độ lại cao rồi. Tốc độ cao hơn con Flutterman rồi. Còn Iron Mod thì hên xui. Tùy theo EVS của hai con như thế nào. Theo win. What the heck? What the heck? Acid Ray. Anh em ạ, thì ra là như vậy, thì ra là theo win. Rồi. Yeah, I mean, I was talking about how well the Flutterman could do, but it's just not being given that opportunity, being kind of boxed out the game really harshly by this Annihilate, which just going for it with these Rage Fists. This does force Yuya into one of his Pokemon from the back. It is going to be the bây giờ con khỉ này đang ở một thế là không được kích hoạt Ray Fit, nên là chiêu Ray Fit đấm cũng không đau lắm đâu. Chắc chắn là không đau. Chưa được kích hoạt bậc nào luôn. Bật cấp không? Đó sự gì ra. Và Commander được kích hoạt. Khó quá. Thomas vào thế cực kỳ khó anh em ạ. Thế này là thế chết. Giờ nó order up, nó đập cho thì Rolling Moon lên. Lên bảng chỉ có tập đếm thôi. Giảm attack à? Ray ở fit nhưng mà đấm vào hư không. À, Wake Rat. Không. Tại sao lại Wake Rat? Mày ăn cái gì mà đánh. Ăn cái gì mà đánh chiêu hệ nước vào chỉ con rồng to tướng vậy ta? Cánh nó to thế mà. Intimidate đi. Vậy là con cá này đã bị lúc nãy là cộng 2 attack nhờ Commander, bị một Intimidate, bị một giảm attack của chiêu hệ rồng của con này nữa là 2 attack. Bây giờ bị trừ 1 attack nữa là trừ 3 attack, là tổng kết lại là bị trừ 2 attack. À quên, trừ 1 attack này.
Nhưng mà tại sao nó lại cứ đánh con Doraemon chiêu hệ rồng ta? À, con chiêu hệ nước ta. Thằng này nó bị gì rồi? Tại sao ạ? Tại sao không order up mà lại cứ cái gì vậy? Thể hiện gì ở đây? Đánh chặn đầu à? Đánh chặn đầu con Akanai à? 2 lần Wave Crash đánh chặn đầu Akanai anh em ạ. Nhưng mà đánh toàn vào con Doraemon. Giờ attack con kia đang chạm đáy rồi. Không order up lên. Không mời bọn này ăn sushi là nó lại đấm cho ngu hết người. Chỉ được cái trâu chứ attack bé lắm rồi. Này thì láo này. Lại trừ attack tiếp. Trừ 3 bậc rồi. 4 HP. Không có attack mà đấm luôn. Mời bạn ăn sushi. Vẫn không mời bạn ăn sushi luôn ạ. Cố chấp thật sự. Looking at the Iron Moth and the Tatsugiri, but at least when it does attack, it's going to get to do way more. This Roaring Moon would be interesting. One more day. It's got to be its last turn, right? And not this one, but it's going to protect. But how much value can he get out of this Roaring Moon? Quay Crash vào đồ tech. Từ nãy giờ cứ dồn đam con Roaring Moon làm gì vậy? Con Roaring Moon nó làm cái gì mày? Mà mày cứ quay Crash nó từ nãy giờ phải mẹ gần chục turn rồi. 3 cái quay Crash với lại 2 cái Rotech. Không biết là nó ghét gì còn Roaring Moon luôn các bạn ạ. Trừ 2 attack rồi. That is something that, is he going to go for the extra breaking swipe? Is he going to try and just weave that in and just really render this Dondozo useless and basically say to, you need a critical hit. Vẫn tham đang bớt cắp. Roaring Moon về này. Trừ thêm một attack intimidate nữa là 3 này. This Arcanine isn't going to go down to a single wave crash. In fact, I don't know how much it's going to feel the wave crash at all, to be honest with you. Yeah, I mean it's probably not. Đây, giờ quay Crash trúng này. Nhưng mà không đau. But you can see how important those drops are as the recoil comes Bớt through. cắp. This is a, really bulky Annihilate right now, but it's not going to help it against. Giờ Thomas nên Rotech đúng không? Is unaware of the fact that it's bulking up. I was like, what is the Annihilate doing? I have no idea. À, Unaware nhờ. At least for you, What the heck, Unaware thì bất cấp làm cái éo gì? Toma actually preserving the Roaring Moon is What also the heck? able to keep another Pokemon in his pocket, just in case game. As we take a look at how the your time and move time are really starting to go down on both sides. Yeah, I mean both these trainers have been kind of wiggling around in this board stage, just getting Anh em ạ. little bits of drops, a little bit left. Unaware mà hả? Able to super capitalize on them. Từ nãy giờ bất cấp để làm gì vậy? As Tomar fires off a Terra typing onto his Arcanine, it's going to be a Terra Fairy, which makes sense when you consider the move that he's already locked in on this one. So trying to get more damage out of Wave Crash does of course take không away đau. the super effectiveness of Wave Crash, and it looks really weak at this juncture. Yeah, it's not going to do very much. In fact, lấy drop hệ tiền này. Định mệnh hiệu ứng kìa. Sao mất có tí HP vậy? Không đau luôn anh em ạ. Tại vì là có đam đâu. Nó có Underwear mà tăng 3 attack để làm gì? Giòn. Said, Dondozo is kind of just going on to slow the game down even more. Try and weave in more leftovers recovery with a yawn hitting that side. Lão Just aren't doing much even with the boost. Lão đấm một con thì không có attack, một bên thì tấn công không được. Drain punches just for the Annihilate to keep recovering some of that HP, or also even just stealing it away from the Dondozo in case it does get hit by an attack. But at this point as well, looking at the set that một bên tấn công không được, một bên một bên thì khó. Lấy drop đủ đam không? Không đủ đam rồi. Không đủ đam anh em ạ, con cá này nó trâu dã man. Final play rough. The Annihilate gets put to sleep though, and this is actually pretty dicey. Arcanine now has to be able to finish this off. Ichian khéo không đủ đam. Well, when it comes out, and there's still an Iron Moth waiting in the back. Yeah, I mean this Dondozo is so low and so close to getting knocked out. It is going to be a wave crash once more. Lão nhà
to finally take that down. So it's going to be roaring. Nói y chen thì không y chen. For this 2v3 Nói không nghe. of course, getting damaged by the recoil, but it doesn't matter. Đe không sợ. Giờ mấy chen speed là đủ đam giết nó rồi đấy. Y chen speed cộng với là cái phản đam của Wave Crash là đủ đam giết nó ấy. Mà không giết, không giết thì chết thua. If this goes into the end game, Tomar's in trouble. Yeah, this could get really dicey for Tomar. He needs Annihilate to wake up. He probably needs to work in a trick room as well, right? Because Annihilate, not being the fastest Pokemon on the field, Giết Roaring Moon. Nếu khỉ tên này dậy thì có tỷ lệ thắng. On the field technically, but and the Iron Moth are going to be kind of problematic. If you're not able to move first, you're just going to get double targeted down by special attacks. Với điều kiện là khỉ phải dậy. Tailwind is absolutely essential for Tomar to hit, and he needs a wake up, and he needs. Ôi, dậy thật ạ. Thích anh em ạ, Thomas sướng. Anh em nhìn Thomas đi, sướng. Ý, tao lo được rồi, chúng mày ơi, sướng. Ngủ ngót tơn dậy. Thắng rồi. One turn sleep exactly when he needed it. Now this Annihilate is in the tailwind. It's super fast, and it's nice. Thắng rồi đấy. It's got 3 boosted stages of attack. 3 boosted stages of defense aren't going to be relevant here against these two, but as long as he can land an attack and take an attack, then he's in a. Đúng là khoái chảy nước miếng. Make sure he doesn't waste any attacks. The Tatsugiri very likely to be one of the easier targets, but you've got to hope that you are just able to go first. Let's see how Tomar is able to play this end game out. Đúng là pha vừa rồi nó dậy quá quan trọng nha các bạn nhé. Không dậy là con Roaring Moon chết rồi. Một mình con khỉ sẽ phải 1 chơi 3. Rayer Feed. Acid Ray gì Defiant. Ôi con khỉ này nó lại 3 bậc cộng 2 nữa là 5 bậc attack. 5 bậc attack định mệnh độc bộ thiên hạ. 1-0 dành cho Thomas. Với con khỉ tín quá. Con khỉ nó ngủ water anh em ạ. Game đấu thứ 2 này, bên của Juza vẫn ít hệt cặp lick và Thomas cũng vậy. Hai bên vẫn lick ít hệt nhau. Quack Ride được kích hoạt và cộng speed cho con ấy. Cộng speed cho con ấy anh em ạ. That Fluttermane could take a Rage Fist as long as the Rage Fist hadn't been given any boost. So I think that's something as well that you was very cautious about doing. Cho con Iron Mod. Con Iron Mod này là con Iron Mod SP. Bên của Juza là Terra thép, quên Terra cỏ cho Fluttermane. Acid Ray và Moonblast rồi. Tạm biệt chuột. Oh no. Oh no. Anh ấy lại Shadow Ball à. Tại sao không Moonblast ta? Tại sao ạ? Tôi vẫn chưa hiểu tại sao lại không Moonblast. Moonblast cũng gây super effective cho con khỉ mà. Một pha phải gọi là nước đi quá táo bạo đến từ vị trí của Juza. Cơ hội kết lửa với con chuột. Nhưng mà chuột nó sống được một turn thì nó follow me được một turn. Bây giờ với Terra này. But the Fire Terra type here for the Annihilate is such a nice defensive Terra typing for this Pokemon, especially when you're not really looking down any particularly big threats apart from the Dondozo, Acid Ray, Earthquake and Wave Crash. Giảm 2 bậc SP Defense, cộng luôn 2 bậc Attack. Shadow Ball, theo đi, theo chết. Không chết, ok không chết. Vậy thì có đứa chết. Thằng nào chết? Mày mới là thằng chết. Very clean knockout. So a great defensive terror from Tomar in response to the defensive terror from Yuya has put him right into the driving seat on this game. Tấn vừa rồi mà follow me là ngon đấy anh em ạ. Thomas đánh vẫn còn không đặt niềm tin vào Pokemon của mình. Follow me quá ngon luôn. That Iron Moth means that the threat of the acid spray is off the table. The Tatsugiri though is going to come in its place. So
maybe there's a Dondozo in the back. Tatsugiri can be run by itself, but after that first game, I feel like there might be a Dondozo back. Tuần này Thomas tuy là con khỉ được cộng 2 bậc attack nhưng mà đang lành đến dữ nhiều. Giờ Moody Water cộng với Moon Blast là đủ. Đây là đeo choi ta. Có lẽ nào còn Flapper main đeo choi. Ủa sợ đéo gì vậy? Tại sao lại sợ ạ? À đây có Moon Blast mà. Đấy, có Moon Blast thì sợ cái gì? Không có lý do gì phải sợ ở đây hết. Anh em nên nhớ là cái con khỉ này hiện tại nó đang bị trừ 2 bậc defense, SP defense nên nó rất là yếu. Nó tốc rất là chậm. Bất kỳ con nào trên sàn cũng có thể one shot được nó. Và theo win, Roaring Moon theo win anh em ơi. tighter timer right now, not going to be able to do as much because that fire terror, yes, it saved you earlier in the game, but how many times have we seen this where your terror type comes back to hurt you a little bit later? Roaring Moon theo win này, còn Roaring Moon tốc độ cao hơn, nó theo win thì nó sẽ kéo tốc của con khỉ lên. Going for a wave crash into the annihilate slot still feels very safe just to be able to cover for the option anticipating. Ok. Flopter main về đổi cho con Tatsugiri ra để kết hợp. Commander được kích hoạt này, tăng tất cả các chỉ số lên gấp đôi. Targeting was, I believe he targeted over to that flutter main spot, and that would be a big waste. There's potentially some free damage coming down. Khỉ sợ quá phải về. Cho sói bắc phong ra, intimidate một phát. Như vậy là con cá nó còn được một bậc attack. Thở rót chốt. Này thì chóp với chúng tôi này, gần chết. So that will be a good chunk of earthquake damage going down onto that Pokemon. Khó nhờ. There's a free Dondozo there. Còn Tatsugiri với Dondozo nó trâu quá. Tuy là attack của nó có bị giảm nhưng mà nó vẫn trâu. Paudia champion. Breaking Wide. 1-1 attack rồi. Vậy là con cá này là attack của nó về không rồi đấy các bạn. Giờ chúng ta sẽ tính lại từ đầu. Mẹ, Thomas đánh thế này làm sao hay không? To get through this enormous HP of this Dondozo. Well, I mean, it's got to be doing big damage as well, and that's the problem, right? Is now you're down one stage. Giờ giết con Dondozo, quên giết con sói bắc phong nữa là win. Này thì láo à. Wave crash. Đấy, giết con này là win rồi. Một đều. No, at this point I think you played that first couple of turns very well. Cặp lick của Juzatada ghê quá. Lúc đầu là lão quyết định là chơi với cặp đôi Flapper main với Iron Mod, một con giảm kháng phép, tăng tốc độ để tốc độ cao hơn, rồi giảm kháng phép. Sau đó là để cho con Flapper main đánh sau, đánh vào cái con giảm kháng phép đấy là nó sẽ có thể one shot được bất kỳ đứa nào bị giảm kháng phép. Combo hay thật sự. Combo này hôm sau chúng ta đáng test đây này anh em. Tôi cũng build một con Iron Mod SP rồi, mà chưa trình diện cho anh em xem thôi. Game đấu thứ 3 này, dù ra đã có thay đổi cặp lick. Tại sao? Cặp lúc nãy đang mạnh mà tại sao lại thay đổi rồi? Còn bên của Thomas thì vẫn giữ nguyên cặp lick là màu sút
cộng với lại là khỉ mặt ngu. Nhờ cái cặp lick này mà bây giờ con khỉ nó không dám tê ra anh em ạ. Thực sự luôn, nó không dám tê ra luôn đấy. Cho tiền không dám. Đánh nó à. Nhưng mà không, nó commander. Earthquake à? Có thể là nó earthquake. À, Waycraft, vẫn Waycraft. Lao nhau, đàm to quá. Toang rồi. Thomas Edison ơi là Thomas Edison. Đã mất chuột. Intimidate. Intimidate thôi. Do you have enough resources? Yes, these two guys are kind of stuck on the field, right? You know, you can't swap them out. We could go back to this game once. Intimidate. Wear it down, intimidate, breaking swipe, and working through that kind of rotation. But while you do that, you're just làm được gì? With wave crashes and earthquakes, and that's not very fun if you're on the other side of the field. Con cá này trâu á, team này không có gì đánh anh em ạ. Chẳng bất kỳ một cái gì đánh con cá cả. Cá nó chơi từ đầu đến cuối. Không haze, không chiêu thức hệ cỏ, không điện, chả có gì hết. Decide to go for an earthquake here to get the spread damage onto the opposing Pokemon, knowing that you're going to be able to attack now everything that has been revealed. Nó sói này, sói attack này, sói attack có lấy drop, có đấy chết. Gần chết. This is a very smart defensive Terra. Yeah, I mean it's smart. You do get to take the attack, but how many more of those can you take? As the play rough will go into the Dondozo, doesn't look like Chầu thế. It's able to just recover up with the leftovers, but you know at the end of the day. This is getting dicey as the Arcanine probably forced out on this one. There's only been one drop through the. Con cá trâu quá các bạn ạ. Bên này không có gì để vập nó. Paudia Champion. Breaking Wide, phá vỡ diện rộng. Trừ một bạt tách. It is, but I actually Zon. like this, but Yuya doesn't even fall for the trap here. Arcanine looked like such a nice target to keep attacking into because of how low it was, the fact that you would be able to secure a knockout, but there was always the threat of that Annihilate switching back in, and if that Annihilate had been hit, and you are keeping this in check, then hey, maybe, but a switch here. Thomas là đổi con khỉ về, cho sói ra. Intimidate thêm tờ nữa. Trừ 2 attack luôn rồi. Là cộng 2 attack cũng coi như là. Bây giờ trừ thêm bậc nữa nè. Vậy là coi như là hiện tại đang bị trừ 2 attack đúng không? Cá nó vẫn trâu. Nói chung là cá nó vẫn trâu. Paudia Champion. Shiny luôn. John, mày xong. Nhây anh em nhỉ. Nó cứ ra nó đánh nhây. Vậy là con này nó sẽ build là gì? John là 1 này. Earthquake là 2 này. Waycraft là 3 này. Không thấy order up. Bớt cặp. Tên này có vẻ như là Juza đánh hơi sai.
This is a great defensive way to play this game. Tomas has Ồ. really switched things up here, but Yuya's not done yet. Yeah, Tomas' switches have actually been very interesting and caused Yuya to make these awkward guessing games, right? The one thing I've noticed is Yuya's not locking out. Breaking wide phát nữa. Which really doesn't care about the switch, right? It just gets damage down. Phá vỡ diện rộng. Trừ hết attack rồi. I wonder if it's even going to be able to knock things out when it does hit them, but it's just trying to buy some time to hit them for free by cycling these yawns. There's the designated turn of sleep for the Annihilate. And we just keep on going. This Dondozo's going to heal up a little bit, but when it does hit, it is hitting. Từ nãy giờ dù ra câu chả biết được con nào cái đánh tảo lao cái gì. Chỉ 4 attack. What the heck? 4 attack. You're feeling really safe that you're not going to knock it out, and then give Yuya a little bit more offensive pressure with the Tatsugiri coming back on the board, and maybe that Flutter Mane making 5 attack. Hô. field and asleep nonetheless. Yeah, this is a very little amount of damage coming through the recoil. Trừ 5 attack rồi anh em ơi. The leftovers will Khỉ ngủ 2 At some turn. point, this Dondozo is just going to get knocked out, right? I mean, it's just going to wear itself down with wave crashes, and it's going to get worn down by breaking swipes. It's a long way, and this is slow and steady. I believe is Tomo's approach to try and win the race to get a knockout here in this game and level up the Pokemon count. We do of course have to look at the time, make sure that these players are Điệu làm gì đây? Hai con ngủ này làm gì? on the side of Yuya Tada. He didn't lose the Flutter Mane. Nhưng mà con cá nó bị trừ 5 attack, nó đánh được ai? Could be something to swing the game in his favor. Let's see if Tomo's actually able to do anything, as both his Pokemon are asleep right now through those cyclings of your. Hãy giải thoát cho con cá đi. Nhìn nó rất là ngu người rồi. Take a turn to sleep here. Giòn gì? Dondozo Đánh không đánh giòn. right? Like maybe we will end up seeing a wake up here. So Yawn would have been really nice to be able to catch that on the Annihilate, but it's still asleep going into the end of this turn. Con này nó không có chiêu order up anh em ạ. Does get a little bit of free leftovers recovery. Is going to be able to start causing problems that way. You know the bulk ups coming through. Khỉ ngủ 3 turn rồi, turn này sẽ phải dậy. The play, and it seems to Mẹ be xem lâu thế nhờ. original plan. Tomorrow executing game 1 where he's looking all the time ahead past this Dondozo. It's pretty hard to look around, but once you get there, you still got plenty more game to play, and you need to be ready for that time. The bulk ups are going to help out with just easy knockouts, even if the rage. Bọn này đánh rất là nhây các bạn nhé. What stays asleep Nhây. here, Roaring Moon is Khỉ turn này dậy rồi. has heavy slam. finally Heavy gets through. slam không có đam luôn. Not much. Đấy khỉ dậy rồi đây. Just gonna look forward to the drain Lao, punch, but Annihilate đấm cũng is không going đau to lắm. use as it wakes up. And because Yuya didn't go for the yawn here, just tried to go for some of that damage, Annihilate has bought itself at least another turn if Yuya decides to go for another yawn into the following turns. Yep, I mean, there will be a point where it gets pretty dicey, you know, on how much there is going to be. The Annihilate Không có đam thì bớt cắp. World Cup, again, not helpful in this matchup, but it is going to be helpful against the rest of the team. Roaring Moon stays asleep, but it's still pretty healthy there. As yeah, the yawn Ok, does giòn go tiếp. through, so it'll be one more turn till this Dondozo is getting hit. But this World Cup not relevant against unaware Dondozo. Just prepping for that end game. Tomorrow's thinking so far. Con khỉ được cộng 2 attack và 2 defense. How many attack drops have you gotten on this Dondozo? Nhưng mà chắc là đấm cũng không chết được con cá đâu. It's putting out very minimal damage at this point, and it's just a sitting duck. It really can't do very much, and so at this point, you're looking at the Annihilate. If you're Roaring just Moon getting ngủ a 2 turn rồi đấy. reverse healing, you're giving it a rage fist boost. Tomas just very safe here to kind of keep on keeping on as we get into the next turn. I believe this will Ok, completely đã help dậy. the attack stat of the Dondozo. The Breaking wide này. Vậy là con cá này chính thức attack cộng attack chạm đáy. Finally get to see the line. Dondozo's attack won't go any lower. Đánh mèo đánh cứ đứng giòn ạ. Hai thằng này nó cứ câu này khi nào? As Omar Hả? potentially Yeah. Định mệnh tua 5 phút đồng hồ mà vẫn vậy anh em ạ. again by this. Chúng mày định làm cái gì vậy? Yeah, this is gonna be really. Ủa, định mệnh. But by the left, Tua 5 phút mà nó vẫn như vậy anh em ạ. that's certainly a way. Let's see. Không khác gì. And at this point, you can't yawn. You're asleep, so Tomar, you know, needs to like Thế thì tua đến khi nào hết cái đoạn này thôi. keen on actually getting rid of this Tôi mất kiên nhẫn với chúng mày đấy. turn. It seems against it, right? There's Ủa? Con Donozo nó còn có tí HP mà tại sao từ nãy giờ nó chưa chết ta? from the Roaring Moon. not able Ủa định vậy? No wake up in the throat chop. Here's a Ok, fight. cuối cùng đã bị ăn throat chop chết rồi này. But now the Tatsugiri Đấy. comes back Thế rồi in. nhanh. Yuya gets a free switch. Từ nãy giờ nó cứ đứng ở trên sàn. Có 4 con Pokemon đứng đi đứng lại các bạn ạ. Đéo hiểu kiểu gì luôn. finally wake up. Đứng 5 phút đồng hồ, 10 phút đấy. The job done. It's 3-3 as the timer ticks down, but the Pokemon advantage. Cuối cùng thì con Donozo đã chết. And of course, the big boosts
Mẹ, cay thật sự. Hiện tại thì tình hình ở trên sàn đấu thì con khỉ đang ngủ và Roaring Moon vẫn đang còn. Và hết thời gian. What the heck? Hết thời gian. Mà nó định mệnh đánh nhây. Thằng nào thắng nhỉ? Thomas thua anh em ạ. Đây, ông là lão đại thắng này. Dù Giao thắng, Thomas thua. Nhây vãi nồi. Không hiểu kiểu gì, đánh nhau thì đánh nhau. Cười vờ lờ. Đúng rồi. Mà rõ ràng là biết con cá nó có ăn Nague rồi thì bớt cắp làm gì không biết. Bớt cắp đâu có tác dụng gì đâu anh em. Game trước, cái game thứ hai cũng bớt cắp, mà cái game thứ ba ấy cũng bớt cắp, chả để làm gì. Đây là trận bán kết thứ 3 đúng không? À quên, bán kết thứ 2 giữa Abeto Lara và Malavisa. Malavisa thì lick mau sút cộng Akanai. Còn Lara thì lick Volcarona cộng Covicanai. Volcarona về này. Và Gachom ra Super Phang. Này thì lão Will Whip. King Gambit đã bị ngủ rồi. À quên, đã bị burn rồi. Cái chiêu body press đấy, tuy là nó là một cái chiêu gây sát thương dựa vào defense của bản thân, nhưng mà nó vẫn là một chiêu gây sát thương vật lý nhé các bạn nhé. Chính vì thế là cái chiêu đấy nó đã bị giảm một nửa sát thương. Còn Covicanai này chắc là build full depth, build full defense để đánh body press. Iron defense cộng body press. Roaring Moon. Roaring Moon kích hoạt photosynthesis này cộng attack. Baby đớn ai. Này thì mau sút. Lần này chắc là ông Lara sẽ phải cho con ấy là con gì? Con ấy là con Gachom. Phải cho Gachom về. Nếu không là Gachom hết attack rồi. Bị trừ một attack rồi. Bây giờ lại còn Iron Hand. Tera bay. Tera bay vào Dragon Den à. Ôi ôi ôi. Lão này lão build con Roaring Moon có Dragon Den các bạn ơi. Chơi chiến thật sự. Đấy, phải cho về Roaring Moon luôn. Còn kia cũng booster energy và cộng attack. Roaring Moon Tera bay này. From the earthquake, even if Alberto decided to leave it in, but it's going to put him ahead of the curve, as it's going to be a fake out. Fake out. Dragon Den thôi. Mạnh quá thể đáng. Giờ nó xỉa ai, thằng nào sống? Con Covicanai bây giờ là DBRR rồi. Bị burn rồi. Giờ con này, con Roaring Moon nó cứ đứng đánh acrobatic. Tính ra là nó được cộng 2 attack rồi đấy. À đâu, cộng 1,8 attack gì đấy, tầm đấy. Gói chạc với lại là acrobatic đi thôi.
Corviknight as well. But Ủa? about setting things up. Sợ gì vậy? There is just going to be a slight change up there as Roaring Moon plays it safe on Alberto's side. So À, đang chơi kế hoãn binh à? gonna play it extra safe with Biết là đối thủ sẽ rotate, aggressively. nhưng mà đối thủ lại theo win. It will be back up to full HP after that roost, but Rồi. the tailwind on Alberto's side. Nhung này đã bảo quay chạc không quay chạc. Turns which can help out in this type of matchup because that protect went in or Rõ ràng vừa có lợi thế nhưng mà bây giờ không biết tận dụng lợi thế. Thôi xong. Bạn ơi, nhà mình còn gì đâu. Bạn không tận dụng được lợi thế. Ok. Arcanine ra intimidate 2 con này. Micro Armor. Hay quá. Micro Armor quá hay, phản đam. Một pha phải gọi là ngu người thật sự. Acrobatic này đánh trước này. Không đủ đam. Con này không biết đủ đam không? Ok. Crit. Critical hit. I don't know if he needed that extra bit of damage, right? Because he wasn't intimidated, so definitely. Raybird không đủ đam, tại vì là bị trừ hết attack rồi. Phải burn nhé. Burn này không có đam. Con này tôi nghĩ rằng là nó cũng chẳng có attack đâu. Vì nó build vào thủ rồi. Không có rotate luôn ạ. Chơi Roaring Moon mà không có rotate thì nó hơi bị khó để vận hành ấy. Bây giờ tốc đang thua người ta này. Cái gì cũng thua người ta. Tốc không bằng người ta. Người ta dễ dàng đập mình. Có đam đâu. Xong Will whip nó. Lao nhau. Lại còn crit Roaring Moon nữa. Body red. Còn Arcanine vừa cắn siêu chết Berry lên, hồi được tí HP. Ok, Raybird không có đam. Corviknight cũng si chớt luôn, lại hồi được 1 tấn HP. Còn Corviknight tính ra nó đứng trên sân từ đầu đến giờ đấy các bạn. Đứng từ đầu đến cuối. Không đứa nào đánh nó luôn. Bao nhiêu số HP bị mất đấy là do burn đốt. Burn với là Raybird đốt. Không ai thèm đánh nó. Lúc nãy quay chạc phát là ngon rồi, không quay chạc. Hiện tại con gà chòm nó mạnh quá, con gà chòm nó kháng bọn quên, nó khắc chế bọn này quá. Volcarona. Lao. Flare. Không đau lắm. Quay chạc. Ôi, định mệnh cầm con rõ ràng là cầm con gà chòm, con mạnh nhất trên sàn anh em ạ. Ôi ôi, con mạnh nhất trên sàn đổi về, đổi Volcarona ra. Volcarona vừa ra cho nó đánh cho gần chết, nó còn quay chạc thẳng mặt luôn. Chả hiểu kiểu gì. Thế tôi cũng chịu bạn thôi. Bạn đang lợi thế vãi nồi. Bạn cầm con gà chòm to vãi cả cứt ra. Bạn sợ đi, đéo hiểu. Thế thôi, thong bạn. Bạn sắp đi rồi. Bạn đánh này bạn sắp thua rồi. Bây giờ bạn mà thua tôi buồn cười. Raybird. Bạn sắp thua rồi, thua tôi buồn cười lắm đây, định vậy. Mẹ, cầm con gà chòm to với cả cái rồi anh em ạ, tự nhiên rút về.
Chả hiểu. Of course, if there's for some reason the Iron Hand's able to take it, I think that's Cố lên nào Iron Hand. You've got to be very, very cautious of where you throw these attacks. It does just go with the stomping tantrum, so being able to, use a single target move, not hurt the Volcarona. Vừa lên tower thì thua rồi. Vẫn thua anh em ạ. Gà tròn vẫn khác bọt. Đó, còn gà tròn mẹ lúc nãy cầm mạnh vãi cả nồi anh em ơi. Một con hệ lửa, một con hệ điện lấy cái đời đánh nó. Sợ ạ. Thấy được kiểu gì. May mà vẫn còn kiểu chất tướng mạnh hơn đấy. Chứ đã đánh ngu nha anh em nhé. Cái gì đấy. Đánh là do đánh ngu. Cái này lại qua rồi. Đây bắt đầu chuẩn bị đến game 2 này. Hiện tại đang là bán kết 2 nha các bạn nhá. Rồi, trận bán kết 2 này, game đấu thứ 2 luôn này. Malavisa thì League Akanai và Roaring Moon. Roaring Moon vừa được kích hoạt được cộng được 1,3 attack. Còn bên của Lara thì League con chìa khóa có Franker và con Kovikernai. Kovikernai lại tiếp tục lại đứng trên sân từ đầu đến cuối à. Chìa khóa bắp cái relax lên cho xem. Một thằng nào đó quyết định Tera rồi. Roaring Moon Tera bay. Đây, dựng cái reflect lên. Dragon Den. Ok, Will Whip chúng này. Nhìn cái thế này sao thấy quen ta. Anh em có thấy cái thế này nó hơi quen không ta? Giờ chắc là sẽ Thunder Wave còn Roaring Moon đúng không? Đây này đấy, tôi nhìn là tôi biết mà. Roaring Moon nó ngay. Paralyze, Will Whip nhưng mà mid nhưng mà Kovikernai nó đã bị burn sẵn rồi. Cứ đè đánh con là cần này ạ. Giờ con chìa khóa hết tác dụng rồi. Nó còn một Thunder Wave nữa. Roaring Moon. Bị burn không ta? Tại sao không Thunder Wave? Gà chom. Double đổi. Paralyze đến từ vị trí của Roaring Moon. Will Whip tự nhiên double đổi. Này thì đổi này. Cá không ăn muối cá ươn. Em cãi anh chị trăm đường em sai. Đánh không nghe tôi. Tự nhiên bị burn. Con Roaring Moon bên này tốc đam rất là to này. Chỉ tội là không biết là có đánh được hay không thôi. Ok, nó được đánh này này. Đấy, nó được đánh là nó sẽ giết được. Vì nó ra gần đến 2 turn cơ mà các bạn. Attack cơ bản của nó đã to rồi. Cộng ra gần đến 2 turn. Cộng thêm cái booster energy nữa. Đam to. Đam to bằng trời. Doesn't really do damage anyway, so this was like I understand what Klefki's idea was in the leading game too, but it's one of rồi chìa khóa lại ra. It's kind of just in a wasted slot on the side of your field. Well, the big thing here is, turn 1 he's forced super fang. Go with the Roaring Moon flying terror. It's not like you don't do it in most games, but then you do have to come in and play this rock slide option, right? Now rock slide isn't Fling mau sút. Chết, không đủ đam. Acrobatic là đủ đam đấy. Giam lốc đánh cho đối thủ không chạy được luôn. Baby don't ai này, giảm tiếp một attack của đối thủ này.
Crit mau sút. Rolling Moon Fling. Vãi nồi ạ. Con Rolling Moon này chắc là có EVS vào HP này nên là khá là trâu ấy anh em ạ. Lớp slime mid con nào rồi? Mid mau sút. Ok, đã hồi HP được. Hồi được nửa cây. Máu sút vẫn còn. Châu ấy. Roaring Moon, you know, getting that roost off is absolutely huge there. Being able to keep itself safe. Mousehole just sticking around to be annoying for when this Garchomp is taken out. Garchomp rock slide, có trúng không? Trúng nhưng mà có Fling hay không? Quan trọng là có Fling hay không thôi. Ok, Fling. Đấy, quan trọng Fling hay không. Garchomp bị bớn đốt chết này. Anh Malavisa vẫn đang rất là câu tham. Rồi cô Vi Cờ Nai. Hai con thép. Rolling Moon đúng khóc từng chó. But making way less impact from a supportive Pokemon's perspective. This Mousehole has been way more important regarding saving it, keeping it around, and showing just how good it can be. Rolling Moon tuy đam rất là to nhưng mà gặp ngay hai con thép anh em ạ. Mệt. But he's already lost a couple of Pokemon there, and he's just gonna have to try and fight back. I think I know where we're going with this one, Joe. Looks like it's got Super Fang. Nửa cây. Ok, máu sút đi này. Máu sút có Super Fang ok phết đấy chứ. What a crazy request for the Corviknight. Can you do any damage to get the knockout Mousehole? It is able to do it. Còn mấy trận nữa là hết á. Trận này là bán kết 2 này. Game thứ 2 của bán kết 2. Còn trận chung kết nữa. Can be annoying with the Thunder Wave, but is annoying going to be enough to keep Alberto in this one. Para Rolling Moon hay. Nhưng bên kia đang không đủ lực rồi. Bên của Lara Mon yếu quá. Này thì lại một điều rồi. Bên này tôi bị para hết cả lũ nhưng mà định nó lại còn nhiều HP, đây còn tận 3 mon. Raybird này không đủ đam giết ai luôn. Một mình con Corviknight thì chắc chắn là không thể lăn mùa xuân rồi. Đào phết. Đã ấy lại còn bị đã một con một mình rồi lại còn bơn. Giờ sao? Sao mà sống? Một điều. Con Corviknight kiểu nhây quá anh em ạ. Đây. Không có con Corviknight nữa hết nhây. Malavisa đã lick 2 con là Arcanine cộng Iron Hand. Lara thì vẫn có chìa khóa và đã có đổi là Iron Bundle. Looking at the Roaring Moon, it's either going to catch it as a dragon or it's going to catch it as a flying type. And either way, it's definitely going to enjoy that one. Will Whip probably doesn't want to be here right now. Isn't looking at some really great options. Will Whip khỉ vậy. Thể hiện như vậy. Do some significant damage in return. So maybe a Pokemon is going to have to be a little bit delicate around. And this gives Regard an Iron Bundle về. Aira bị Will Whip này. Garchomp lại bị Will Whip không? Mid Will Whip. Von Sweep đánh vào Pokemon hệ đất. Trời ơi, một pha đổi chí mạng. Tiến lên nào, Garchomp. Phải toàn rồi, còn Garchomp ghê rồi anh em ơi.
is Iron Bundle staying here? Guess what? You're either getting burned or he kind of covers it, right? And I think there's like a half commitment from Garchomp. He's like, either I get to burn your Garchomp. Garchomp lại bắt đầu ghê rồi. He gets absolutely nothing. So now, one of these Pokemon has to leave. You know, they are kind of both at threat of the Earthquake, but the Klefki is also going to be able to cause problems. Ok. Còn Arcanine đã bị Para và ăn Rock Slide này. Bị Fling không? Fling không? Crit Arcanine. Will Whip và lần này đã trúng. Sau 2 lần Will Whip anh em ạ. Cuối cùng thì cũng trúng rồi. Well, what intrigues me there is he didn't really target down that Arcanine, right? He could have tried to hit it with something like the Stomping Tantrum, you know, try and get some big damage down on it that way. But trying to go for it with, it's a little bit cheeky, but I respect it. The combination Thunder Wave and Rock Slide, the paralysis and the flinch chance coming through. But Regarve getting rewarded, right? Doesn't get caught by either of them. Garchomp mà bị burn thì cái tác dụng của nó cũng không nhiều lắm. Bây giờ chắc là chỉ có Rock Slide để cầu đối thủ bị Fling. Còn mấy trận nữa. Game này game thứ 3 của trận bán kết 2 này. Hết bán kết 2 thì chúng ta đến chung kết. Matsut Rotech và Thunder Wave vào Rotech. Đây, đánh Rock Slide. Đấy, tác dụng của nó bây giờ chỉ đánh Rock Slide cầu Fling. Ôi, đánh vào Iron Hand mất. Mất có tí HP anh em ạ. Mất 6 HP. Éo hiểu kiểu gì. Mất tận 6 HP. Sợ thật. Matsut đã bị paralyze. Matsut bị para. Quá hay. Iron Hand Fling. Đủ. BO5 hay gì không, BO3 nhá. Crit Iron Hand. Matsut para. Fling Iron Hand. Đinh này thằng này nạp. Thằng Lara này nạp. Trời ơi. Para Matsut. Buông chuột rồi. Buông chuột anh em ạ. Buông chuột. Cười đau bụng ấy. Hài hước quá. The One. Anh em ạ. May là con Garchomp ấy anh em ạ. Con Garchomp nó không có đau á. Cười đau bụng. Để xem là con này nó sẽ như thế nào. Iron Bundle ra này. Fake cao và Dragon Den. Các bạn vẫn nên nhớ là con chìa khóa ấy, nó vẫn còn Thunder Wave nha. Thunder Wave là ngoài cái hiệu ứng para ra ấy, thì nó vẫn còn một cái hiệu ứng nữa là nó giảm một nửa tốc của Pokemon bị dính. Đấy. Có dám không? Dám Tera không? Teractolite. Quay chạc đi. Sợ đạch gì? Sợ à? Bạn sợ nó à? But you did get the Dragon Dance to help yourself out. He's going all in with this Terastallization. The big thing for me though, what's Klefki gonna do about it? Yep, now Roaring Moon has thua thì mình cũng phải thua cho nó chứ. Đối thủ cũng phải giật dẹo chứ. Acrobatic này. Tại sao không Thunder Wave ta? Tại sao?
back down for it, so it's gonna lose Tại sao? the speed it got from the Dragon Dance boost. And Wild Charge from Iron Hands is gonna KO Iron Đấy. Bundle. Yeah, so all Iron Bundle gets to do. Tại sao lại không Thunder Wave ạ? Mà lại Darling? Get a little more damage out of that dazzling gleam, but we see that Tham đam à? the damage threat that it needs, and that is a knockout in the last turn of Reflect. So Clef Tham đam và cái kết. Đừng bao giờ coi thường người khác. This is a sticky situation, right? Do you want to just stay there as the normal typing? You know, as soon as you go flying type to match that terror typing, get that massive acrobatics available to you, then you're really, really weak to the Iron Hands, which is probably going to be taking its time. So Roaring Moon gives up its Dragon Dance. Roaring Moon switches out into Arcanine to get an Arcanine ra để intimidate con Roaring Moon phát này. only gonna matter for the Roaring Moon as Klefki is a special. Này thì lao này. Without using a Dragon Dance or anything, he cannot get his attack up. Alberto is Bên kia hình như là cũng Terra rồi, Terra bay. Terra Roaring Moon luôn. This could be, depending on how it turns out, really rough since Iron Hands has access to Wild Charge to hit it super effectively. So let's see what happens. Klefki obviously. Còn chìa khóa dựng một cái reflect giảm 50% sát thương vật lý này. Acrobatic đau nha. Quay chạc đau luôn nha. Thằng nào đánh cũng đau. That is really, really close play from both trainers. Klefki understanding that damage is coming. Thằng nào đánh cũng đau các bạn ạ. But Regarve understanding that the damage coming his way too. So instead of reflecting, he's just lowering the attack stat. Nhưng mà hai con của Malavi ra thì có vẻ là đang HP cực kỳ thấp. This game is so close. Don't forget the Arcanine is paralyzed as well. This next turn is really big. Với lượng HP ít ỏi này thì anh ấy sẽ định làm gì? Bên kia vẫn đang còn con gà chom bị bơn nữa. Protect. Hay quá, Protect để counter Exchange Speed. Không thằng nào chết. Không một thằng nào chết. Thunder Wave Roaring Moon thôi. Còn Exchange Speed không biết đủ đam chứ là biết còn Roaring Moon không ta? Against Reflect, probably not going to be able to get there. The big thing here is, you know, can you do it? The Klefki, I know it sounds silly, Joe, but can Klefki nào? Because look how low, like the Iron Hands and the Arcanine are. Right, that's why I think the Iron Hands is kind of doomed at some. Quá khó. So once to try and eat up. Và Iron Hand được thay vị trí của Roaring Moon này. Roaring Moon hai bên cùng về. What the heck? What the heck? Darling Gleam, double kill. Có vẻ như là game đấu có kết quả. Còn chìa khóa, một con chúng ta tưởng như là con SP. Nhưng mà nói chung là game này nó làm hết. Anh em ạ, nó para. Nó giết người. Nói chung là nó làm hết. Thunder Wave. Para. Dragon cờ lo. Para luôn. Thôi, xong, game đấu đã có kết quả. Còn rút cái gì nữa? Rút xương rút tủy à? Darling Gleam, chìa khóa MVP. Định mệnh một mình nó tiêu diệt ba con. Định mệnh con chìa khóa mình nó tiêu diệt ba con anh em ạ. Xong bán kết. Còn chung kết đấy anh em ạ. Đây này, hai cái bàn đúng nãy đập nhau này. Carter như vậy thích PK. Chung kết giữa Gavin gì đó và Michael. Chúng ta sẽ nhanh chóng đến với game đấu cuối cùng, game đấu chung kết để xem là champion sẽ là ai. Vâng, Gavin Michael thì lick nấm và Palafin. Còn Juzatada thì lick Flutterman cũng như là con Arcanine. Nào, liệu cá nó có rút về hay không? Không rút về là bị một intimidate rồi, còn làm gì cho đời.
Đời ai biết trước ngày mai ta sẽ ra sao. Cuộc sống là bao, tại sao không mến thương nhau. Rồi, một bên quyết định là Terato cho Flutter main, Tera hệ cỏ, vì rất là sợ ngủ. Moon Blast, trời ơi, 1 HP. Đam rất to. Pelipper chết luôn. Không kịp làm gì. Chết luôn. Vâng, Spore vào một con cỏ. Chiến thắng hình như là có cái game đấu, hình như có kết quả không à? Juzatada đang có cực kỳ nhiều lợi thế. Lợi thế là quá nhiều. Bây giờ Rotek chưa mà, Rotek con cá chưa, Poland Boost xong Rotek. Tương sau là Jetpin. On the special side, but with the physical side that comes out from the Palafin, then that is something that Fluttermane's gonna have to worry about, even if it is grass type right now. Yeah, for sure. I mean, đây, Rotek đây. Tôi đánh là tôi cũng xử lý như vậy. Đó. Yes, exactly. You can see as well the Will Whip cái gì? Ai cho? Not taking any damage and leaving you a little bit stuck for turns here. The Amoonguss can fire up a pollen. Lao. You're a grass type. I've got you though. I've got this pollen type, but that is going to be able to just do a little bit of damage. Yeah, and the pollen puff is going to help out even in future turns when you do have the ability to heal up one of your allies, and just make sure that you can sustain through a potential Dondozo Tatsugiri that may be in the back. But as of right now, con sói này có Will Whip đây các bạn ạ. Đánh rất là láo. Oh! Rotek thôi, bạn bị ao nhây rồi. À, thì ra là vậy. Thì ra là bạn chọn double Rotek. Bạn thì ghê rồi. Nhất bạn là nhất. Now leaving the Amoonguss to go for a pollen puff into its friend here, but not really needed. No, not at the moment, but I love that Yuya is going to start to try to Full HP này là không được hồi tí HP nào. Tera, Jetpin này. Exactly, and that's one thing that Gavin has to keep an eye on as well. Ray Powder, tại sao lại không Ray Powder? Before they go, but we're gonna see a switch coming out here. It's gonna be the Arcanine. Hồi HP hoặc là cái gì đó, hoặc ngủ hoặc là bất kỳ gì đó. Michael quyết định là Tera cho cá siêu nhân này. Liệu Jetpin đủ đam hay không? Jetpin trong mưa. Đấm cho thủng bụng. Đấm này trong mưa mà anh em. Sát thương nó đấm cho thủng bụng. Đây, Spore hay. No way. À, thằng chó này. Thằng chó này. Á thần à. Ngủ chết mợ đấy. Jetpin thôi. Wake cái gì? Nó đang có multi scale Wake cái gì? Ôi multi scale mà sao đau thế? One shot. What the heck? Ủa? Tại sao chết? Chỉ là một chiêu thức có power 60 thôi mà. Tatsugiri's out in the back, but it can still put on the pressure there with just some attacks. But Gavin has saved the ace in the hole in the back, and that is going to be that Iron Hands. What the heck? Chỉ là một chiêu thức có power 60. Mà đam giết được con nấm trâu nhá. Hài à? Hài hước. Hay là do con này đéo choi ta? Ăn một đấm của lão tử. Cho chết. Here we go. Ủa. Ăn quay chạc.
Yeah, exactly. It's going for that wild charge powerfully into Đầu the vãi Dondozo. nồi Still ạ. see the natural bulk of Dondozo. Thua rồi. Able to take that, and of course, Iron Hand's gonna have to Du take ra that. lần này gần như là không thể nào đánh được gì nữa rồi. The one thing with Dondozo though is it is naturally a slow Michael build. có con Obviously, cá speed tín and quá. the 2 plus speed boost you get from Commander, but that's not gonna happen here. There's nothing. Arcanine does not want to go into the mouth. Gần như không thể nào mà chống đỡ được đúng không? For sure. At least when Arcanine Không is thể playing thắng. here, it does have full HP, and so it does have a little bit more staying power. But in the face Quay of chạc. Wolfen, Cứ quay chạc thôi. that's gonna be really tough. Cancel. Không thể thắng anh em ạ. Thế này thế chết rồi. 1-0 1-0 cho Gavin Michael. Chúng ta sẽ nhanh chóng sang game đấu thứ 2 luôn nhá. 10 giờ rồi kìa anh em kìa. Đấy. Game đấu thứ 2 này. Hai bên vẫn lick y hệt nhau này. Để xem là có đánh khác nhau hay không thôi. Gavin tiếp tục là cho Pelipper ra. Hy sinh Pelipper à? Và Yuza vẫn tê ra. Đánh như nhau à? Shadow Ball này. Này đánh lâu á tôi cũng biết đâu. Flair không đủ đam giết Among Us. Tôi cũng không biết anh em ạ. Tại sao nó lại đánh lâu như vậy? Pollen Puff. Lao. À, do là hôm nay có thêm 2 trận ấy nữa anh em ạ. Có thêm 2 trận biểu diễn nữa nên là lâu. Chứ bình thường là ngày thi đấu thứ 2 thì nó sẽ chậm hơn đấy. Ngày thi đấu thứ 2 thì nó sẽ chậm hơn. Nó sẽ ít hơn ngày thi đấu đầu tiên. Rồi, đã bị redict này. Yeah, this is really great too because Yuya does have the Arcanine on the field now, so there's no intimidate drop onto this Iron Hands. It can really theo win ngon quá. Phép cao theo win. Yeah, that's the thing, and I really like the way Amoonguss switched out, making sure that it's in the back, it can come back and do some more pollen puffs later, but also apply that spore pressure for something like the Ok, phép cao được. Hay. Will Whip. Ghê vậy sao? Rồi, bên của Michael đã có theo win nhá. Level at full focus action tag, you can start to go for a little bit more damage instead after you have had that setup. At this point, Iron Hands is really there for the bulk. It's really there to be able to withstand through some of the pressure that Yuya might have with the special attackers in the back. Đổi chay ạ. Yeah, I like the Iron Hands switching out here. You know, vãi cả đổi chay anh em ạ. Rồi, sói Bắc Phong cũng về này. Ai ra? Thì ra là như vậy. Hurricane tiếp. Sợ đạch gì. Nhưng mà phần trăm cao là lão Yuza, lão sẽ đổi con sói ra ở vị trí con Flutterman. Nhưng mà Hurricane thì nó chắc hơn anh em ạ. Tê ra lên thì đúng rồi. Như tôi tê ra lên tôi jet bân thì nó vỡ mồm. Chứ không phải để nó tạo ai tao quái như thế này rồi. Hurricane. Mưa mất rồi, thôi xong. Tôi xong, hết mưa dài, Arcanine ra Intimidate Palafin một phát. Tôi thấy cái con Arcanine ấy, đam nó gây ra hơi ảo anh em ạ. Em nhìn kìa. Nó exchange speed phát con Palafin nửa cây. Mà lúc nãy nó aerial A.
Còn nấm trên luôn. Con này tôi nghĩ đeo choi Scarf. À quên, choi bên. Đạp to vãi nổi. Yeah, really nice way of a little bit of HP recovery for the Amoonguss. You know, it has the berry as well, but the ability coming in clutch here. Iron Hands is going to switch in as well. We know it's burnt. It's going to be able to do really well, but I think the critical thing is you can get a đấy, Chen luôn này. Thằng này đúng rồi. Là nó. Chính là nó. Nó Chen speed 2 turn rồi, đeo choi rồi. Out of the fake out pressure. Exactly, and sometimes those priority moves, they are great, you know, getting that little bit of damage, often getting the KO on a Pokemon, but by themselves, they're not necessarily the most heavy hitters. Yes, of course, Dragonite has the... Thế này cũng đang là một cái thế khó cho Michael này, tại vì không biết lên đánh như nào. Nếu không gọi mưa thì nấm có thể dễ chết. À, không chết rồi. Đổi mon. Cá. Cá. Chen speed tiếp. Ngủ. Một đứa đã ngủ. Nó đeo choi nha các bạn nhá. Ngay từ ở game đấu đầu tiên tôi đã nghi rồi. Mẹ tự nhiên đam to vãi nổi à. Still, this Dondozo is just not looking too good in the face of even the Palafin, honestly. I mean, the pivot would be nice because you have got both the Pelipper and the Palafin in the back as well. That's the whole kind of core synergy that you've just got set up. Giờ làm sao với con cá này? Cá này cũng trâu. À, cá đâu có commander đâu. Heavy Slam. Giờ cho cá ra, cá siêu anh hùng ra. Cá siêu anh hùng ra. Turn sau cho con nấm về. Cái định mệnh nhà mày, mày đánh thế này thì sao mà 2-0. Có Poison Bull không? No, it's really not. I mean, at this point, like, he is trying everything in his power right now. Tê đã bay luôn. Powerhouse Pokemon that Gavin has brought. Rain is still a very dominant archetype right now, and we're about to still see even more. Con nấm nó có cái ability là Regenerator ấy anh em ạ. Nó mỗi lần nó về bồn nó sẽ hồi HP. Nên lúc nãy là cho con cá ra hợp lý hơn. Đổi nấm về. Tê đã bay nhá, rồi đam rồi. Ghê đấy, rồi đam. Một đứa ngủ. Đủ đam không? Lao nhau. Ôi, Confusion. Một thằng ngủ rất ngon. Anh em ạ, ngủ rất ngon. Không có đam, con Pelipper này không có đam. Đây ra lên tuy nghe thì mạnh đấy, Hurricane thì cũng mạnh đấy, nhưng mà kiểu nó không có đam. This is really where Gavin's in the driving seat because he can afford to do that, right? Even if you don't take damage and Amoonguss technically has a wasted turn, it's still beneficial. Yeah, it really is. And at this point, we're gonna work up. Đã dậy. Confuse. I mean, this is hard to tell, but it will. Oh, tung được một Chen speed. Just barely under half HP as a Pelipper is able to get the Hurricane. Yeah, even so that focus ash was giving Pelipper a lot of breathing room. Đợt này lại không Pollen Poop nữa. Hài. Đợt này còn nấm Pollen Poop với hợp lý này. Really unfortunate, but you can see the benefits that Gavin is having with preserving this Pelipper in this game too as well. Yeah, and I mean just Spore there for coverage. Why not? Just in case that Dondozo is going to wake up, but at this point you get in this game, number 2 is down to his. Con cá này hiện tại là ngủ 2 turn đúng không? Rồi bây giờ sao? Chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Hy sinh Iron Hand để con nấm nó được kích hoạt Regenerator. Đây. Kích hoạt Regenerator anh em ạ. Game này Michael tỷ lệ cao thắng rồi. Pelipper just going for the Hurricane here. Any damage onto this Dondozo is going to stick, and that's a ton of damage. Work up, đã dậy. Wave Crash, chắc là đủ đam. Ok. Thắng rồi. Michael thắng.
Còn Palafin cơ mà. Palafin với là Among Us cặp đôi đúng hoàn cảnh luôn. Một con Ray Powder, một con đấm. It's in a position where it's going to be able to easily get a KO on that opposing Arcanine, and Amoonguss can possibly put, that Dondozo right back to sleep. I don't think there's anything Dondozo's really got, wave pressure. Ủa, đánh đùng đấy. That's going to be able to deal with Amoonguss. It's going to be able to take one of those. And this is a super safe turn here for Gavin. You don't want to open yourself up to the potential of your Amoonguss. Cầm cặp mạnh hơn nhưng mà đánh rất là nhùng anh em ạ. Giờ mà bị dồn đam chết con nấm mới buồn cười. Dondozo again, and if you do decide to go for some spread damage, well, at least my Palafin is Will not whip. able to take any of that. Thực ra thì cứ lấy powder ấy em ạ, rồi đánh là thắng rồi, chả cần phải nhiều. Để powder phập là win mà. Không cần làm gì nó khó khăn cả. Mưa hết này. The Will-O-Wisp here, and then Palafin's gonna have a happy time. Although actually, their Arcanine is rocking safety goggles. Excuse me, I can't see it on the screen itself. It's not actually rocking some shades, but that means that it won't actually won't be able to draw in that Will-O-Wisp. So Palafin is actually a little bit more exposed than I thought. Yeah, it really is, and especially now that the rain is gone as well. Exchange speed. Mày cũng chết đi. Đó, cứ vậy đấm cho. Có lẽ là chúng ta đã tìm ra người chiến thắng rồi. Cá cũng ghê ấy. Cá cũng nhận mạnh. Đánh cái gì nữa? Quay crash thôi. Cancel. Ok. Vậy là chúng ta đã tìm ra champion của khu vực Oceania. Đó chính là Gavin Michael anh em ạ. Rồi một ngày thi đấu phải gọi là dài vãi cả nồi ra. Hôm nay chắc là đến đây rồi nhỉ các bạn nhỉ. Dài thì ngày hôm nay 10 giờ 18 rồi. Cảm ơn tất cả mọi người đã nán lại đến giờ phút này nhá. Ngày mai chắc là tôi sẽ nghỉ livestream. Thì ngày mai là chủ nhật mà nghỉ một ngày đi. Còn thứ 2 tuần sau chúng ta sẽ quay trở lại đỉnh chiến VGC tiếp vậy. Ok, một lần nữa thì cảm ơn tất cả mọi người đã đến với buổi livestream hôm nay. Và hẹn gặp lại tất cả mọi người đã đến với hẹn gặp lại tất cả mọi người trong các buổi livestream tiếp theo cũng như là trong các video tiếp theo nhá. Bye bye.